Hello and welcome to another video by Johnny. So in this video, I'll continue with Unit 4 of my book, English Grammar G1. And this is part C, D, E, and also part F as well. So there are 4 parts in this video. It's quite a long video, but bear with me. Ok, video này mình sẽ làm cái phần phát part C, D, E và F của cái bài số 4 Unit 4 trong cuốn English Grammar G1, cuốn về văn phạm tiếng Anh G1 của mình. Okay, so I would suggest that you do all of the exercises first before you attempt to watch this video, okay? Because this video is mainly for explanation and also to practice more. So it's better if you do these exercises before you watch this video, okay? Cái video này phần đông chỉ là để giải thích lại và để cho các bạn có thể học được nhiều hơn. Cho nên là mình yêu cầu là các bạn hãy làm những cái bài tập trong cái cuốn sách này, phần C, D và E và F của bài này trước, rồi hẳn xem video này nha, nó sẽ hiệu quả hơn. Okay, so let's do part C grammar exercises here. 1.5. Fill in the gaps in this writing model answer with verbs from the box in the past simple. And of course, alternative answers are possible because you have so many verbs here, and there are 17 places you can put them in. So there can be alternative answer as well. Cái 1.5 nó yêu cầu các bạn điền vào những cái khoảng trống trong cái câu trả lời mẫu writing bên dưới này với những động từ từ cái hợp ở cái thị quá khứ đơn. Thì đương nhiên là 17 chỗ và nó có chừng này từ thì thực sự là nó có thể có những câu trả lời phụ thêm những câu trả lời khác. Cho nên là gọi là alternative answer, những câu trả lời mà thay thế cái câu trả lời khác thì cũng có thể có đấy. Ok. So here is the essay title. Đây là cái title, đây là cái đề bài của cái bài essay này, của cái bài luận này. Thanks to the development of science and technology, there have been drastic changes in medical practice over the past 1,000 years. Over the past 1,000 years. We say 1,000 years, we don't say 1,000 years anymore. Mình sẽ nói là 1,000 years, mà không nói là 1,000 years nữa nha. What significant changes have occurred? Nhờ vào sự phát triển của khoa học và công nghệ, đã có những sự thay đổi triệt để thay đổi lớn triệt để trong cái sự thực hành y khoa trong vòng 1.000 năm vừa qua. Đã có những sự thay đổi nào, to lớn nào nó đã diễn ra. So we have these verbs here. Be, have, come, drop, become, die, accept, cause, establish, transmit, know, operate, wash, discover, and reduce. So there are some words you might not know, which is of course transmit, operate, and establish. Có một số động từ có thể các bạn không biết, đó chính là establish là thiết lập nên cái gì đó. Transmit means truyền đi, truyền nhiễm. So transmit can be transmit diseases, truyền bệnh. Transmit signals, truyền tín hiệu. Operate can means vận hành, to function, to work. It can also mean to open up the human body to operate. Mở cái thân thể con người ra để mổ. Operate. Wash, discover, and reduce. Okay. So a lot of other a lot of verbs here. Có rất nhiều động từ ở đây. So try to do this one first, okay? And now I'll tell you the answer. Bây giờ mình sẽ nói câu trả lời các bạn. And then I'll read them again so you can practice your pronunciation by following me and try to pay attention to the ending sound of every word. Các bạn sẽ luyện tập phát âm bằng cách mà sau khi mình đã hướng dẫn xong mình sẽ đọc kỹ lại cho các bạn để các bạn chú ý vào những điều sau đây. Thứ nhất là cái âm cuối, những âm cuối của từng từ, the ending sound of every word. Độ dài ngắn của cái từ đó. How long the vowels, how long the words are, how long the sound of the words are. Cái âm thanh nó phát ra nó dài ngắn bao nhiêu.
the stress pattern, which syllable receive the stress. Cái stress là cái nhấn á, cái nhấn âm nó nhấn vào âm mấy. Okay, so let's first let me read it. And I'll also translate into Vietnamese too, so you can understand. Thầy cũng sẽ dịch nghĩa ra tiếng Việt các bạn hiểu. Okay, so number one, since the Middle Ages, physicians had some ideas, had some ideas about cleanliness and how to treat certain diseases. Từ khi cái thời Trung Cổ, tức là từ năm 1000 năm 1500 á, like the Middle Ages is from the year 1000 to 1500. Từ thời Trung Cổ, những người bác sĩ, những người chữa bệnh physicians đã có một số ý tưởng về cái sự sạch sẽ và làm thế nào để mà điều trị một số căn bệnh. However, people only established and accepted the knowledge that bacteria caused, or you can say causes, if you want to talk about a fact, this fact is still true. Bacteria causes disease. So, but you can also say the past tense as well. Bacteria caused diseases. Since the late 19th century. Cái chỗ số 4 này á, mình có thể dùng là cause ed giống như mấy cái kênh kia để nói về quá khứ. Hoặc là mình có thể nói là bây giờ cái fact, cái sự thật hiển nhiên nó vẫn còn đúng. Đó chính là vi khuẩn gây ra bệnh tật. Đó chính là một cái sự thật hiển nhiên bây giờ vẫn chấp nhận được. Cho nên có hai cách ở số 4 này là causes và caused nha. Tuy nhiên con người ta chỉ có establish, chỉ có thiết lập và accepted, chấp nhận cái kiến thức rằng cái vi khuẩn nó gây ra bệnh tật từ cái nửa cuối nửa mà sau của thế kỷ 19 of the 19th century, since the late 19th century. Okay. By that time, miasma, the belief that bad odor transmitted illnesses were the norm, and people didn't know that bacteria was the reason for the spread of diseases. Ở cái thời điểm đó, cái miasma tức là cái mùi hôi á, cái tư tưởng là cái sự lòng tin là cái mùi hôi á, nó gây ra bệnh tật đã là một cái norm, đã là một cái điều mà bình thường, và con người ta đã không có biết rằng, they didn't know rằng vi khuẩn đã là cái lý do cho sự mà truyền đi bệnh tật. Okay, number 7. Also, hand washing wasn't common among medical doctors and students. Hence, the mortality rate of patients was relatively high. Why was, but not were? Because mortality rate of patients, the word mortality rate is the main word here, and that is singular. So that's why it's was. Cái chỗ này là was tại vì cái the mortality rate of patients, tỷ lệ tử của bệnh nhân, thì cái tỷ lệ tử nó mới là chữ quan trọng nhất trong đây. Mà tỷ lệ tử đó là số ít, cho nên là chia là was relatively high. Ngoài ra thì cái chuyện mà là cái chuyện mà rửa tay á, nó cũng đã không có, nó đã không có common, nó đã không có thông thường, không gọi là một điều thông thường ở những cái người bác sĩ y khoa và những cái người sinh viên. Vì thế là cái tỷ lệ tử của những bệnh nhân, tỷ lệ chết của những bệnh nhân á, nó đã tương đối là cao. Even before the introduction of proper disinfection techniques, physicians often operated on dead bodies and then came to help pregnant women giving birth in another room. Dù rằng trước khi cái sự xuất hiện của những kỹ thuật về khử trùng đúng đắn, kỹ thuật khử trùng cho đúng, thì những người bác sĩ đã thường là đã thường mổ những cái xác chết, và sau đó là came to help, sau đó là đi đến để giúp những người phụ nữ có thai để mà đẻ con ở cái phòng kế bên cạnh, một cái phòng khác. They would rarely wash their hands
So would here is will in past tense. So would plus verb bare infinitive, you know. Cái chỗ này cái would nó đã là quá khứ của will rồi, cho nên chỗ này sẽ là động từ nguyên mẫu thôi. They would rarely wash their hands in between. Lúc đó họ hiếm khi nào mà rửa tay của họ ở giữa hai cái điều đó lắm. Tức là giữa tay họ trước khi mà đỡ đẻ, xong rồi mà sau khi mà mổ xác chết, ít khi nào mà hiếm khi nào mà rửa tay ở giữa hai chuyện đó lắm. Needless to say, it was common that many mothers and or their babies died afterwards due to severe infections. Không cần phải nói cũng biết. Đó là một cái điều rất là thông thường rằng nhiều bà mẹ và hoặc là những đứa con của họ, những đứa con của họ đã chết sau đó do là sự infection, sự mà nhiễm khuẩn nặng, severe infections. In the mid-19th century, Dr. Ignaz Semmelweis, a Hungarian physician, discovered that hand washing with a chloride solution did significantly reduce. Because did here already in past tense, so the verb here reduce is in bare infinitive form. Cái chữ did này nó đã quá khứ rồi, nó đã giống như là nó đóng vai trò là nó nhấn mạnh cái động từ sau đó, nó đã quá khứ rồi, cho nên cái động từ sau đó là reduce. Thì nó sẽ trở về nguyên mẫu là reduce, không có gì hết. Did significantly reduce the death rate in this medical ward. Trong ở giữa thế kỷ 19, bác sĩ Ignaz Semmelweis, một người bác sĩ người Hungary đã đã khám phá ra rằng cái chuyện rửa tay á, với cái dung dịch chloride, tức là dung dịch mà nó có chứa Cl trừ á, Cl trừ dung dịch chloride đã đáng kể, đã giảm thiểu, đã reduce, đã có giảm thiểu. Nó có chi tiết này, nó nhấn mạnh cái động từ đằng sau, đã có giảm thiểu, thực sự đã có giảm thiểu đáng kể cái tỷ lệ chết, hoặc là cái death rate, cái tỷ lệ tử ở trong cái khu vực phòng y, cái khu vực y khoa này của ông ta. The medical community, however, did not accept his discovery with open arms, and it would take several decades until hand washing became a common practice in hospitals. Cái cộng đồng y khoa tuy nhiên đã không có accept, đã không có chấp nhận, did not accept, không chấp nhận cái sự khám phá của ông này với cái bàn tay mở rộng, tức là không có mở rộng vòng tay mà chào đón. Và nó tốn một vài thập kỷ, tức là tốn mấy chục năm sau, cho đến khi cái chuyện mà rửa tay nó mới trở thành một cái common practice, một cái thực hành, một cái chuyện mà người ta thường làm ở trong những bệnh viện. Mortality rates mean death rate, you know. Mortality rates due to infection dropped significantly afterwards. Tỷ lệ tử do là những sự nhiễm khuẩn đã dropped. Quá khứ của nó dropped significantly, đã rơi xuống một cách mà đáng kể sau đó. Tỷ lệ tử rơi xuống một cách đáng kể sau đó, tức là nó giảm đáng kể. Okay, so now I'll read it again. Pay attention to the pronunciation, okay? Bây giờ đọc lại các bạn, chú ý cẩn thận phát âm nè. Since the middle ages, physicians had some ideas about cleanliness and how to treat certain diseases. Cẩn thận, kéo dài. Treat certain diseases. However, people only established and accepted the knowledge that bacteria causes diseases since the late 19th century. By that time, miasma, the belief that bad odor
bad odors, transmitted illnesses were the norm, and people did not know that bacteria was the reason for the spread of diseases. Also, hand washing wasn't common among medical doctors and students. Hence, the mortality rate of patients was relatively high. Even before the introduction, even before the introduction of proper disinfection techniques, physicians often operated on dead bodies and then came to help pregnant women giving birth in another room. They would rarely wash their hands in between. Needless to say, it was common that many mothers and/or their babies died afterwards due to severe infections. In the mid-19th century, Dr. Ignaz Semmelweis, a Hungarian physician. So this is Hungarian, I think, so should be Semmelweis, I think, Semmelweis. But since this one like is a German family name, so I think it's Semmelweis, I think. Cái chữ Semmelweis này nó giống như là một cái tên mà gốc của người Đức, cho nên là nó đọc là Semmelweis mới đúng. Còn cái nếu tiếng Hung sẽ là Semmelweis. But I think it's Semmelweis, yeah. Dr. Ignaz Semmelweis, a Hungarian physician, discovered that hand washing with a chloride solution did significantly reduce the death rate in his medical world. The medical community, however, did not accept his discovery with open arms, and it would take several decades until hand washing became a common practice in hospitals. Mortality rates due to infections dropped significantly afterwards. Okay, so now I think, okay, let's move on now. Okay, so 1.6. Okay, so 1.6. You have to fill in the blanks with the past simple and or past continuous forms of the verbs in brackets. In which gap could you use used to? So, trong cái bài này các bạn yêu cầu là phải điền vào những khoảng trống với cái thì mà quá khứ đơn hoặc là quá khứ tiếp diễn của những cái động từ ở trong cái ngoặc trong đây nó cho sẵn rồi. So basically they give you already the verbs, you do not have to choose whatever. Họ cho các bạn sẵn cái động từ, không phải chọn luôn á. In which gap would you use used to? Người ta hỏi trong tổng số là 21 cái gap này thì cái gap nào mình có thể sử dụng chữ used to, đã từng được. Okay, so I'll read the answer first, okay? And this is, of course, this is my picture, like back in 2000 and I think 2017, right? Cái này là hình của mình hồi năm 2017 nè. So yes, I do teach science as well. Mình cũng dạy các môn science, môn hóa, môn lý, môn toán, môn sinh học nữa thôi. So I do also teach biology, chemistry, physics and math as well. Alright, so let's do this one. Number 1. Last week I came to the school laboratory for a physics lesson. Tuần rồi tôi đã đến, I came, đến cái phòng lab của trường, phòng thí nghiệm của trường cho một cái bài học môn vật lý. Normally I worn, you know, so I wore. But number 2, you can use I used to wear gloves because it talks about a past habit that was you know, a past habit. So of course it's not it's no longer true.
Bình thường thì tôi mà đeo gloves, tôi đeo cái găng tay, mà có thể dùng là used to wear nếu mà mình muốn nói về một cái thói quen quá khứ mà bây giờ không còn đúng nữa rồi. I wore gloves, or I used to wear gloves, but at that time I didn't. I did not, or didn't. I didn't. I didn't, or didn't, or I did not. Nhưng mà ở cái thời điểm đó thì tôi lại không có mang. Mrs. Smith, our physics teacher, told us that it wasn't necessary. Bà Smith là cái người giáo viên dạy môn vật lý của chúng tôi đã nói chúng tôi rằng điều đó không cần thiết đâu. It wasn't necessary. Told us that it wasn't necessary. We were learning chapter 10 about light, and she set up, or she was setting up a simple experiment for us. So you can talk about a context, a background context that she was setting up an experiment for us. So number 6, we were learning. Basically, this is also like you are trying to draw to say a context for something else to happen. Cái chỗ số 7, số 6 này có thể mình đưa ra một cái ngữ cảnh cho một cái chuyện gì đó nó diễn ra. Cho nên là mình có thể nói là chúng tôi đã đang học chapter 10, We were learning chapter 10 about light, về cái ánh sáng. And she was setting up a simple experiment for us. Và cô đã đang gọi là sẵn sàng chuẩn bị một cái thí nghiệm đơn giản cho chúng tôi. Or number 7, you can say she set up a simple experiment for us. If you want to say that the setup is simple and it does not last a long time, so it just set up like very quickly. A simple completed action. Cái số 7 có thể dùng chữ set up nếu mà sao quá khứ đơn của nó, nếu mà cái chuyện mà nó tạo cái thí nghiệm đơn thuần này nó diễn ra rất là lẹ và nó chỉ là một cái hành động đơn lẻ đã hoàn thành rồi. Number 8, the equipment included 3 lenses: convex, concave, and a normal one. Convex, concave, and a normal one. Cái thiết bị nó đã bao gồm included 3 cái lăng kính, 3 cái lenses, gương cầu chứ, gương cầu convex là gương cầu, convex lens là gương cầu lồi ra, concave như là cái hang động đi lõm vào thì là gương cầu lõm, và một cái gương cầu bình thường, a normal one. She was also using a light source. So we also talk about a background situation here for something else to happen. A context. So you can say she was also using a light source. Cho nên mình có thể nói là đây là một cái ngữ cảnh, đó là cô ta đã đang sử dụng một cái nguồn ánh sáng. Mình có đưa ra một cái ngữ cảnh là lúc đó đang sử dụng nguồn ánh sáng như hạn, thì đó là she was also using a light source and a small ball during the whole class to show us how different distances to the lenses affected the formation of images. Affected the formation of images. Cô ta lúc đó cũng đang sử dụng một cái nguồn ánh sáng, thì đương nhiên cái chuyện sử dụng ánh sáng nó phải kéo dài hết nguyên một khoảng thời gian nhất định nào đó, chứ không có bụp cái là xong. So basically, when she uses a light source, it has to be continuous, right? It cannot be like on and off. It has to be continuous, so that's why number 9 is she was also using. Cho nên số 9 mới là was also using. Cô đã đang sử dụng một cái nguồn ánh sáng và một cái quả cầu nhỏ trong nguyên cả một cái lớp đó luôn. During the whole class, you see, during the whole class, so of course it's continuous. Trong nguyên cái lớp đó luôn, tức là cái chuyện hành động sử dụng cái nguồn ánh sáng và một quả cầu nhỏ này nó phải mang tính tiếp diễn không? Trong nguyên cả lớp luôn, để chỉ chúng tôi biết được làm thế nào mà nhiều cái khoảng cách khác nhau đối với lại cái lăng kính nó ảnh hưởng đến sự tạo thành của ảnh. Affected the formation of images. Okay, number 11. We thought
or we used to think that physics experiments were boring. So you can simply say we thought, or you can say that it's a past habit that no longer true, that is that we used to think that physics experiments were boring. Chỗ số 11 này có thể đơn thuần là past tense thôi. Chúng tôi đã nghĩ rằng những cái thí nghiệm vật lý nó chán lắm. Hoặc có thể dùng là một thói quen trong quá khứ mà giờ không còn đúng nữa là we used to think. Chúng tôi đã từng nghĩ rằng những thí nghiệm vật lý thì chán lắm. But this experiment was kind of interesting. Nhưng mà thí nghiệm này đã kiểu giống như là nó cũng thú vị. Kiểu như thú vị. Mrs. Smith was smiling the whole time when she was showing us how virtual and real images could be formed. So number 12 and number 13, she was smiling the whole time. The whole time means like the whole class. So it means the act that she smiled is continuous, and the act that she showed us something, it's also continuous because she was doing the experiment, continuously. Cái hành động mà cô cười nguyên cả một cái lớp học luôn, nguyên cả một cái thời gian lớp học đó luôn, tức là nó phải mang tính tiếp diễn. Và cái hành động cổ show, cổ chỉ chúng tôi biết được là cái ảnh thật và ảnh ảo, virtual images and real images, có thể được tạo thành thế nào, nó cũng là kéo dài nguyên cái lớp luôn chứ, nó mang tính tiếp diễn. So 13 and 12 was smiling, was showing. Cô Smith đã cười hết nguyên lớp luôn, đã cười hết nguyên một cái khoảng thời gian đó luôn, và trong khi cổ đã chỉ chúng tôi biết là ảnh thật và ảnh ảo và ảnh thật có thể được tạo thành như thế nào. Number 14, she asked us a lot of questions and let us try to do it ourselves. She asked. Đó, nhớ không? ED, quy luật đọc ED. Remember the rules when you use ED. Put your finger here. If the verb cause your if you feel the vibration, you should pronounce ED with a d sound. If it doesn't vibrate, t sound. Đặt cái ngón tay đây, nếu mà cái âm thanh mà phát ra của cái động từ đó mà nó rung lên trong cuống họng á, các bạn đọc cho âm d nhẹ. Còn nếu nó không rung lên thì là âm th nhẹ. She asked us a lot of questions and let us try to do it ourselves. Cổ đã hỏi chúng tôi rất nhiều câu hỏi và để chúng tôi ráng làm điều đó, tự thân chúng tôi làm điều đó. Let is a let, so irregular verb, nó là động từ bất quy tắc. Let. However, she warned us about the fragile lenses, and luckily none of the students broke anything. Tuy nhiên, cô mới cảnh báo chúng tôi về những cái thấu kính rất là dễ vỡ, fragile lenses, và may thay không có học sinh nào đã làm bể cái gì cả. Broke anything. Number 18. My friend Julius broke many test tubes during chemistry lab practices. Or you can say my friend Julius used to break. If you want to say this is a past habit, very bad past habit. Cái chỗ này có thể dùng là bạn tôi tên là Julius đã làm bể nhiều cái ống nghiệm trong cái thực hành thí nghiệm môn hóa học, hoặc có thể nói đây là một cái thói quen rất là xấu mà giờ không còn đúng nữa, là used to break thôi. But this time he didn't destroy anything. Nhưng mà cái thời điểm này, lúc này thì anh này đã không có phá hủy bất kỳ thứ gì cả. So it's only one time, right? So didn't destroy anything. Nó chỉ là một thời điểm đó thôi, cho nên là one time, một thời điểm thôi. Didn't destroy anything. Somehow Mrs. Smith inspired me and I started to like science more, especially physics. Một cách nào đó cô Smith đã inspire, đã đem lại cảm hứng cho tôi, và tôi bắt đầu thích môn khoa học nhiều hơn, đặc biệt là môn vật lý.
So it's just simple past tense, nó chỉ là quá khứ đơn giản thôi, quá khứ đơn thôi. Okay. Now pay attention, okay, to the pronunciation. Cẩn thận phát âm nè các bạn. Repeat after me. Last week, y kéo dài. Last week, I came to the school laboratory for a physics lesson. Normally, I wore or I used to wear gloves, but that time I didn't. Mrs. Smith, our physics teacher, told us that it wasn't necessary. Âm đầu. Necessary. We were learning chapter 10 about light, and she was setting up a simple experiment for us. The equipment included 3 lenses: convex, concave, and a normal one. She was also using a light source and a small ball during the whole class to show us how different distances to the lenses affected the formation of images. 11. We thought, or we used to think, that physics experiments were boring, but this experiment was kind of interesting. Mrs. Smith was smiling the whole time when she was showing us how virtual and real images could be formed. She asked us a lot of questions and let us try to do it ourselves. However, she warned us about the fragile. Cái này có thể là y ngắn L là IO hoặc là fragile cũng được. Fragile. Warned us about the fragile lenses, and luckily, none of the students broke anything. My friend Julius broke or used to break many test tubes during chemistry lab practices, but this time he didn't destroy anything. Somehow Mrs. Smith inspired me, and I started to like science more, especially physics. Okay, let's go to 1.7. You have to choose would, used to, or the past simple to fill in the missing gaps in this exercise. Cái bài này các bạn được yêu cầu là phải chọn là dạng would, dạng used to, hoặc là dạng quá khứ đơn để mà điền vào những cái chỗ trống trong cái bài tập này. Thì so basically you can see the verbs are provided for you already. Đó, mấy cái động từ được cung cấp cho các bạn hết rồi nè. Tổng cộng 19 chỗ, so a 19 blank space, 19 missing gaps. Okay, this exercise tests your ability to recognize past habits and permanent situations that are usually no longer true. Cái bài tập này nó sẽ kiểm tra, nó sẽ test cái kỹ năng của các bạn để mà nhận ra được những cái thói quen trong quá khứ và những cái tình huống vĩnh cửu mà bây giờ nó không còn đúng nữa rồi. Okay. Henry is talking to his grandfather. His name is Peter, about life and work in general. Henry đang nói chuyện với lại ông của anh ta, thì ông này tên là Peter, về cuộc sống và công việc nói chung. Henry, I just quit my job. It seems that it was too much for me to handle. What happened, grandson? Con vừa mới nghỉ việc.
dường như là nó quá mức cho con để mà có thể xử lý nổi, để mà có thể chịu nổi. Có chuyện gì vậy? Có chuyện gì để cháu trai? What happened, grandson? Number one. Well, they asked me to start work at 8 in the morning. Well, họ đã yêu cầu con là bắt đầu công việc lúc 8 giờ trong buổi sáng. So this is simply a past thing, simple past, because it's a simple completed action. They asked me to do something. Đây là một cái hành động mà mang tính đơn lẻ, hoàn thành rồi quá khứ, dùng asked, ed thôi. Họ yêu cầu con bắt đầu làm việc lúc 8 giờ buổi sáng. Number two, I used to be able to, or I would be able to wake up early, because this is a past habit. So now it's no longer true. Đây là một cái thói quen trong quá khứ, bây giờ đâu còn đúng đâu. Con đã từng là có thể dậy sớm when I was in high school. Khi mà con ở trong trường cấp 3, cấp 2, con đã từng có thể dậy sớm được. Nhưng mà đây là quá khứ, past habits, right? This is only a past habit, no longer true. So, but now I can't. Nhưng bây giờ con không thể làm được đó nữa rồi. Con không thể nào làm điều đó nữa rồi. I've been having trouble getting enough sleep. Con đã và đang gặp rắc rối trong chuyện mà ngủ đủ. Back then, my friends didn't used to invite me to go to parties at night. So I would go, or I used to go to bed around 11 o'clock. But of course, this is no longer true. Đây là một cái thói quen quá khứ, là đó là trước đây bạn của con đã không có từng là mời con đi đến những buổi tiệc ban đêm nữa. Ban đêm, cho nên con đã từng đi ngủ khoảng 11 giờ đêm. Đây là một việc mà trong quá khứ bây giờ không còn đúng nữa rồi. Một cái thói quen quá khứ. This is a past habit that is no longer true. So now it seems much harder for me to wake up early. Cho nên bây giờ nó có vẻ dường như khó khăn hơn cho con rất nhiều để mà dậy sớm. And Peter said, oh dear, con yêu, cháu yêu. I remembered when I was your age. My boss in the weapons factory asked me, or used to ask me, to work from 6:30 in the morning for 12 hours every day. So number 7, it can simply be asking. It can simply be a completed action, simple completed action, to ask. So simple past, asked. However, you can think of it like it's a past habit that he asks Peter every day. It's like a habit, I think. So number 7 can be asked or used to ask. Cái số 7 này là my boss in a weapon factories, ông chủ của ông ở trong cái xí nghiệp sản xuất vũ khí, đã từng là yêu cầu ông đi làm việc 6:30 buổi sáng, 12 tiếng một ngày. Đã từng có thể nói là một cái thói quen mà giống như ngày nào cũng yêu cầu như vậy, hoặc là đơn thuần là cái hành động là ask thôi, thì là quá khứ đơn. Oh dear, I remember when I was your age. Con yêu, cháu yêu. Ông nhớ là khi mà ông từng tuổi con á, ông chủ của ông ở trong cái xí nghiệp mà sản xuất vũ khí, cái nhà máy sản xuất vũ khí, đã từng hỏi ông là yêu cầu ông làm việc 6:30 sáng trong buổi sáng, 12 tiếng một ngày. Workers there didn't have Saturday off or any paid holiday. But of course, this one is no longer true. It's a fact that no longer true. Đây là một cái sự thật hiển nhiên mà ngày xưa thôi, bây giờ không còn đúng nữa. Đó là những người làm công ở đó đã không từng có những ngày thứ bảy là được nghỉ, và cũng chẳng có những kỳ nghỉ mà được trả lương nữa. Đây là một cái điều ngày xưa thôi, ngày bây giờ không đúng đâu. So it's no longer true. So workers there didn't have, or you can say didn't used to have Saturday off or any paid holiday, because it's a fact that no longer true. Nó là một sự thật hiển nhiên mà đâu còn đúng đâu, cho nên là didn't have hoặc là didn't used to have cũng được. No insurance, nothing. Chẳng có bảo hiểm, chẳng có gì hết.
So tell me, what else about the job you didn't like? Vậy thì nói cho ông biết đi. Còn gì về công việc mà con không thích nữa nè. Number 9. I also didn't get along with my boss. So of course, this is a past thing that no longer true because he no longer work. He no longer works, so this is no longer true. Ảnh không còn làm việc nữa, cho nên là cái câu chuyện mà ảnh đã không có get along, không có mà hợp tánh với lại cái ông chủ, đó là chuyện quá khứ rồi. Past tense thôi. Just past simple. I also didn't get along with my boss. And he was such an idiot. Of course, he was just talking about past thing. Anh chỉ nói về chuyện quá khứ thôi, cho nên là was. Và cái ông này á, đúng là một thằng ngu. He was such an idiot. Thằng ngốc, thằng ngu. He was such an idiot. That's like that. 11 nè. He used to make me report to him every evening before I went home. Or 11, he would make me report to him every morning, every evening before I went home. So this one talk about a past habit. Ông này, cái chỗ này nó nói về một cái thói quen quá khứ, đó chính là cái thằng cha này á, đã từng bắt con là tường thuật cho thằng chả mỗi buổi chiều tối trước khi con đi về nhà. Một cái past habit, một cái thói quen quá khứ mà giờ nghỉ việc đâu còn đúng đâu. Now he quit already, so it's no longer true. Past habit. Một cái quá khứ, một cái thói quen quá khứ của cái thằng cha này, của ông này. So it's a past habit of this boss of Henry. 12. It seemed that he wanted to control everything. Just basically this one is just like talking about the past. Cái này chỉ là nói về quá khứ nói chung thôi. Có vẻ dường như rằng cái thằng cha này đã muốn là kiểm soát bất kỳ tất cả mọi thứ. Anyway, I think I will just look for another job. Dù gì đi nữa, con nghĩ con sẽ chỉ kiếm một công việc khác mà làm. 14. It seems that he wasn't an easy type of person to deal with. Có vẻ dường như rằng cái ông này không phải là một cái loại người dễ dàng để mà đương đầu với, để mà có thể xử lý, có thể đương đầu với. So 14 just he wasn't an easy type of person to deal with. Just talking about the past, chỉ phải nói về quá khứ đơn thôi, chỉ phải nói về quá khứ nói chung thôi. Number 15. I used to work for a local shoemaker, but of course, Peter no longer works, so this is a past thing that no longer true. So I used to work for a local shoemaker. Chỗ này là nó một so basically it's a past, it's a fact in the past, it's no longer true. Số 15 là một sự thật hiển nhiên quá khứ mà không còn đúng nữa, đó chính là ông đã từng làm việc cho một cái người làm giày, một cái người làm giày dép ở địa phương. I used to work for a local shoemaker. And he taught us how to make more durable shoes. Và ông ta đã dạy chúng tôi cách mà tạo ra những cái đôi giày mà bền chắc hơn. Basically this is just talking about the past, chỉ phải nói về quá khứ thôi. Quá khứ đơn thôi. He taught us how to make more durable shoes. And he 17. And he used to ask or would ask us employees to work overtime a lot. Và ông này đã từng là cứ yêu cầu nhân viên của ông làm việc tăng ca rất là nhiều. Because the demand was rising at that time, bởi vì ở cái thời điểm đó cái nhu cầu nó đã đang gia tăng. So basically this is a past habit. They often do that in the past. Nên chỗ này nó nói về một cái past habit, một cái thói quen quá khứ, đó là ông ta cứ lâu thì ông cứ yêu cầu cho nhân viên là làm việc tăng ca thôi. Nhưng mình này trong quá khứ past habit rồi, cho nên là would hoặc là used to ask. So it's would or used to ask. But without extra pay, nhưng mà lại không được trả tiền thêm. 18. We didn't dare ask. We didn't ask. Or we didn't dare ask. Or we wouldn't dare ask.
chứ không phải là we didn't used to dare asking, ok? Because didn't used to dare asking, it sounds very unnatural, nó nghe rất là không tự nhiên nếu mà là didn't used to dare asking, nó kỳ lắm. So we didn't dare ask, or we wouldn't dare ask. Chúng tôi đã từng không có dám hỏi, đó là một cái thói quen quá khứ, hoặc là nó chỉ nói một cái sự thật hiển nhiên quá khứ mà không còn đúng nữa, đó là chúng tôi không dám hỏi đâu. So you can understand like 18 is like it's a past habit that we wouldn't dare asking, or it's a fact of us in the past that's no longer true. We didn't dare ask, or we wouldn't dare ask for it. Chúng tôi đã không dám hỏi điều đó. Không dám hỏi điều đó tức là hỏi thêm tiền á. We didn't dare ask for extra pay because it was hard to find a job like that. This is another a fact in the past that's no longer true. Cái 19 này là nó là một cái sự thật hiển nhiên khác trong quá khứ, bây giờ không còn đúng nữa, đó chính là hồi đó khó tìm một công việc giống như vậy lắm. Cho nên là was thôi. So it's a was. Okay. Now please repeat after me. Now let's read it. Bây giờ đọc nè các bạn. Henry is talking to his grandfather. His name is Peter. Peter, about life and work in general. I just quit my job. It seems that it was too much for me to handle. What happened, grandson? Well, they asked me to start work at 8 in the morning. I used to be able to wake up, or I would be able to wake up early when I was in high school, but now I can't. I've been having trouble getting enough sleep. Back then, my friend didn't used to invite me to go to parties at night, so I used to go to bed around 11 o'clock. 11 o'clock. So now it seems much harder for me to wake up early. Oh dear, I remembered when I was your age, my boss in the weapons factory used to ask me to work from 6:30 in the morning for 12 hours per day. Workers there didn't used to have Saturdays off, or any paid holidays. No insurance, nothing. So tell me, what else about the job you didn't like? I also didn't get along with my boss, and he was such an idiot. He would make me report to him every evening before I went home. It seemed that he wanted to control everything. Anyway, I think I would just look for another job. It seems that he wasn't an easy type of person to deal with. I used to work for a local shoemaker, and he taught us how to make more durable shoes. Giống âm chờ và âm giờ chia đôi á.
durable shoes. And he used to ask, or he would ask us employees to work overtime a lot because the demand was rising at that time, but without extra pay. We wouldn't dare ask for it because it was hard to find another job like that. Okay. Okay, now let's come to part 1.8. You need to read the speaking test task and a response. So basically, this is just a sample response. There are many ways to answer speaking or writing tests, of course. And you have to correct the wrong underlined and italic verbs. Cái bài 1.8 các bạn yêu cầu là đọc cái câu hỏi speaking như thế này và một cái hồi đáp. Thì đương nhiên là speaking và writing có rất nhiều cách để mà nói và viết. Đây chỉ là một trong những cái sample, một trong những cái mẫu mà thôi. Ok, các bạn được yêu cầu là phải sửa những cái động từ nào được in nghiêng và được gạch dưới. Ok, so you are asked to describe a party you once attended. Các bạn được yêu cầu là miêu tả một cái buổi tiệc mà các bạn đã có lần tham dự. You should say where it was, tiệc ở đâu vậy? Who were there, ai đã ở đó? What happened, điều gì đã diễn ra? Who you went with, các bạn đã đi với ai? And how the event was organized, và cái sự kiện được sắp xếp như thế nào? And explain why you remember it so well, và giải thích là tại sao các bạn lại nhớ nó quá nhiều như vậy. Okay, so first, okay, you have about 30 places, 30 spots to correct over here. Okay, and now explain it slowly. Okay, mình sẽ giải thích từ từ. Okay, so number one, I remember a party that I once attended. Because why? The event only happened once. It's not a past habit. So it's attended in the past. Cái số 1 phải là attended chứ không phải là used to attend. Tại vì sao? Cái sự kiện nó diễn ra có đúng một lần thôi, nó không phải là một thói quen quá khứ được. It was held in an open roof rose garden, that number 2, that overlooked the sky. That overlooked the sky. So of course, the rose garden overlooked the sky. You are trying to describe something in the past. It should be in simple past, isn't it? Nó chỉ đơn thuần là miêu tả một cái điều là cái vườn hồng đó nó nhìn lên trên bầu trời, overlook the sky, chứ nó không có phải là miêu tả một cái điều nó đang làm, nó đang nhìn lên bầu trời như nào. So it's not was overlooking, it just overlooked the sky. Chỉ là quá khứ đơn thôi. And the nearby forest with open sky above us. One of my friends, Susan, number 3, is organized the event. Of course, Susan only organized it once, right? To celebrate her 30th birthday. And so you might argue that, okay, maybe this one is a start of context for other action to happen, but no, in this sentence there's only one action that is organized. So it should be in simple past. Cái số 3 này có thể là simple past là organized. Các bạn có thể tranh luận là tại sao chỗ này nó không dùng, thì giờ không dùng là quá khứ tiếp diễn để mà nó tạo một cái ngữ cảnh cho một hành động khác. Nhưng mà trong cái câu này nó có một hành động duy nhất, đó chính là organize thôi. Cho nên là dùng chữ organized ở dạng ed, dạng past tense là phù hợp. Number 4, so I came there with my girlfriend. It's only one occasion, so you cannot say would come as a past habit. No. Nó chỉ là một cái dịp thôi, cho nên không có dùng là một cái thói quen quá khứ như là would come như thế này được. Tôi đến đó với bạn gái tôi, một dịp đó thôi. So I came there with my girlfriend, and number 5 is correct. We brought a gift. Số 5 đúng nè. We brought a gift which was, because a gift is singular, so you have to put was
not were. Cái a gift này nó là số ít cho nên phải là was, which was an expensive bottle of rose essential oil. Number 7, we came in the hope that, oh, it's my cat. Ooh, okay. It's my cat. We came in the hope that, of course, same logic. We only came once. Chúng ta đến có một lần thôi chứ không phải là thói quen hay là cũng không có phải là đang đến. Đã đang đến. Because come is basically there. In this context, we just come. It's not a continuous action. Trong cái ngữ cảnh này, cái hành động đến nó chỉ là hành động bụm cái đến thôi, chứ không phải là một cái hành động mà nó tiếp diễn như nào. We came in the hope that there would be many friends. Of course, will in the past is would. Will trong quá khứ nó biến thành would. There would be many friends. We know since Susan Number 9 is quite popular in town. So what if Susan is truly popular in town? It's a fact about her. So it doesn't matter if it's in the past or in the present. It's still a fact. It's still correct about her. So is still correct. Because you can talk about a fact, you can use a present simple. Huh? Cái chỗ số 9 này is nó đúng nha. Tại vì nếu lỡ đâu cô Susan này cổ là cái người thực sự là khá là được nhiều người biết tới trong thị trấn, nó là một cái sự thật hiển nhiên về cổ. Mình có thể dùng thì hiện tại đơn để nói. Nó đúng ở trong quá khứ, hiện tại, tương lai luôn. Đều đúng. Cho nên mình dùng is cũng được. Nhưng mà cái chữ was cũng có thể là một cái câu trả lời phù hợp nha. So you can use was when you talk about the past as well. No problem. You can use was. Because we're talking about the past, right? So you can use is or was in this situation. Chúng ta đang nói về quá khứ mà, cho nên cái số 9 này hoàn toàn có thể nói là was hoặc là is đều được. When we arrived, we realized that she had invited around 200 people. So it's only one time that we realize that, right? Not a past habit. Nó chỉ có một lần chúng ta nhận ra được điều này thôi, rằng cổ đã mời được khoảng 200 người. Cho nên không phải là past habit được, không thể nào là used to realize được. So number 10 is only realized. Realized. Okay. The entrance was filled with roses as her garden was famous for that. To our surprise, Susan, number 11, is invited a local music band called Rifle and Daisy to play. So number 11 is invited. It's just simple past because you invite. It's not a continuous action. It cannot be continuous. Cái chữ mời không phải là đang mời được. Nó chỉ có thể là một cái hành động đơn lẻ thôi. Cho nên chỉ có thể là invited. So it can only be invited, yeah. Susan invited a local music band called Rifle and Daisy to play, and we would love. Well, we say would love, but love without D, okay? Cái chữ love này nếu mà xài would thì nó sẽ không có D ở đây. Would love to listen to them playing popular tunes. Because what if the band, these people know the band and it's a past habit that they love to listen to them. Nếu mà những người này đang kể là họ đã từng biết những cái ban nhạc này rồi thì nó là một cái quá khứ, một cái past habit, một cái thói quen quá khứ rồi thì là would love, không có D ở đây thì là phù hợp. You can say loved to listen to them playing popular tunes, also correct. Mình có thể dùng chữ loved để nói về một cái tình huống lâu dài trong quá khứ nhưng mà giờ không còn đúng nữa. You can say that you can use loved when you talk about like a long-term situation in the past that is no longer true. Or you can understand like you can use loved because you are talking about the past thing. Có thể dùng chữ loved, mình có thể hiểu như kiểu như là mình đang kể chuyện quá khứ thôi. Popular tune as well as their originals. So I and my girlfriend, number 13, were very excited. So I and my girlfriend is two person, right? So plural. Tôi và bạn gái tôi là số nhiều rồi, thì là were very excited mới đúng. There was a grand piano in the middle of the rose garden, and everybody
was invited. Correct. Số 14 là đúng. Everybody was invited. So everybody is treated like a singular thing. Yeah, it's singular. Cái chữ everybody để tính với số ít nha. Cho nên là was invited là đúng. Mọi người đều được mời to play except young children, of course. The event consisted only the music at the entrance. The event consisted of only the music at the entrance. Cái số 15 phải là consisted of cũng được. The event consisted of only the music at the entrance. And then people, 16 is were enjoying their meals and chatting with each other. It's correct because the fact they enjoy the meal and chatting with each other can be continuous during that time. Cái sự hiển nhiên là cái chuyện mà họ hưởng thụ, họ thưởng thức cái bữa ăn và nói chuyện với nhau nó có thể mang tính tiếp diễn được chứ. Đương nhiên rồi. Cho nên là were enjoying được. However, you can also use enjoyed. Because 15 we say consisted. So 16 we can say enjoyed. So same form, past tense, past simple, you know, parallel structure. Cái số 15 mình đã chọn consisted rồi. Số 16 mình có thể dùng chữ enjoyed, cũng là quá khứ đơn luôn. Hai cái quá khứ đơn nó giống như là kiểu cấu trúc song song á, hai cái nó tương xứng với nhau á. Đều được. Okay, số 16 có thể là were enjoying cũng được nha. So 16 can be were enjoying or enjoyed. 17. I could only talk a bit to Susan as she was being so busy with so many people. You can say that, okay, it was a continuous thing that she was being so busy. Nó có thể là một cái thứ mà nó tiếp diễn, mang tới tiếp diễn rằng là cậu đang rất là bận với nhiều người. Nghe có vẻ có logic đấy. Nhưng mà làm sao? Nghe có vẻ như khá logic ngay lúc đầu. Bởi vì nó diễn ra nguyên cả một sự kiện, nó mang tính tiếp diễn. Nhưng mà làm sao? Nhưng mà nó sẽ nghe nó không có tự nhiên lắm, cho nên chữ was là một cái câu trả lời tốt hơn đây. Even though was being sounds logical because she continuously being busy, right, with so many people. However, it's unnatural to say so. So it's better to say she was be so busy with so many people. Nghe cái chữ was being thì có vẻ có logic, tại vì cổ đang bận hết nguyên cả cái buổi đó luôn mà, mang tính tiếp diễn. Nhưng mà cái chữ was being này nó không có tự nhiên, không ai nói gì cả, chỉ nói là she was so busy thôi with so many people. However, I was feeling a bit curious and playful, so I asked the manager. Of course, asked, just asked. It's a simple completed action. Nó chỉ là một hành động đơn lẻ, không mang tính lặp lại. Tôi hỏi, asked the manager whether I could play a few tunes on the piano. And he, 19 is, he said yes. It's not a past habit, it's just one time. Nó chỉ là một lần thôi. Một hành động một lần mang tới một lần đơn lẻ thôi. Nó chỉ là he said thôi. Yes, he said yes. So I 20 is correct. 20 là đúng rồi nè. So I was playing Forever Alone by the same exact band. Because of course you don't play like for 1-2 seconds. You can play for like a 5 minutes, 4 minutes. So it's like more or less continuous. Cái hành động chơi một cái chơi bài thường khoảng 4-5 phút gì đó, nó mang tính tiếp diễn chứ nó không có mà bụp cái là xong. So number 20, I was playing Forever Alone is correct. By the same exact band that was there. Of course, band here is singular, so was playing there singular as well. Cái chữ band này là mang tính số ít nè, cho nên phải là chia là was số ít luôn. Playing there. The guest number 22 is correct. 22 đúng nè. The guest laughed. The guest laughed a lot. Of course, they laughed. Ha ha ha. It's just a single completed action. It's not continuous. Cái hành động phá lên cười nó không mang tính tiếp diễn. Nó chỉ bụp cái xong. Laughed a lot. Number 23 it seemed that. Có vẻ dường như chứ không phải là một cái hành động mang tính lặp đi lặp lại quá khứ. Nó chỉ là dường như thôi.
dường như rằng, chứ không phải là đã từng dường như. So basically 23 is like it seemed that. We don't say it would seem that, I think. Because we only talk about a fact about someone. So it's just simple past fine. Mình nói về một cái sự thật hiển nhiên trong quá khứ, một người dùng thì quá khứ đơn là được rồi. It seemed that Susan 24 it's correct. 24 đúng nè. Susan used to be really picky with who she 25 is allowed into her life. She used to be really picky with who she allowed into her life. Because this is a past habit, so 24 is correct. Nó nói về một cái thói quen quá khứ, cho nên 24 đúng nè. Đã từng rất là kén chọn với cái người nào mà cổ cho phép vào cuộc đời của cổ. So 25 just allowed. 25 nó chỉ là quá khứ đơn allowed thôi được rồi. So everyone, number 26 is correct. 26 đúng. So everyone hoped that she could find someone soon. Mọi người đều hy vọng rằng cô sẽ kiếm được ai đó sớm thôi. This is a long-term situation that is no longer true because she could now find someone. Nó nói về một cái tình huống mà lâu dài mà bây giờ không còn đúng nữa rồi, tại vì cô đã, đây là lễ cưới mà. Nó giống như là cô này kiếm được ai rồi, cho nên nó không còn đúng nữa. Nó sẽ dùng past tense, past simple bình thường thôi. So here it's a long-term situation that's no longer true. So Susan now could find someone already. So hoped that she could find someone soon. And of course, it's because of the tune I-27. It's 27 is I played, correct. So 27 played ed là đúng nha. So 27 played is correct. But was playing can also be a good answer if you want to imply that the piano playing was continuous. Số 27 có thể dùng play cũng được, hoặc là was playing nếu các bạn muốn ám chỉ rằng cái chuyện chơi piano nó mang tính kéo dài, mang tính tiếp diễn. That's Susan because of the tune I played. That's Susan 28. That Susan realized how much her friend cared for her. Of course, just realized. It's just a past simple. Okay, nói chuyện này chỉ là đơn thuần là past simple là realize, nhận ra thôi. Đâu mang tính tiếp diễn, cũng không mang tính qua một cái past habits, một cái thói quen quá khứ. So it just realized ed, you know, because it's a simple completed action. Realize. It's not a past habit. Oh, my cat is... Ooh, my cat want attention. My cats always want attention. Mèo mình lúc nào cũng muốn chú ý, có sự chú ý cả. Okay, so number 29, so she came to me afterwards. Số 29 là came thôi, hành động là đến thôi, đơn lẻ. So she came to me as I already said. Come, came, come, it's come. It's a simple completed action. It's not continuous. So number 29 has to be she came to me. Nhưng mà đã nói chữ come á, cái hành động đến nó chỉ là đến thôi, đơn lẻ, không mang tính tiếp diễn, cho nên phải là she came to me afterwards. And 30 it's like thanked ed, you know, thank ed á, thank ed nó gọi là thanked, and thanked me. Cái hành động cảm ơn cũng không mang tính tiếp diễn. So the verb thank, it basically it just 1 or 2 seconds. It just lasts for 1 or 2 seconds. It's not continuous. Cái hành động cảm ơn đâu tiếp diễn được đâu. So số 30 phải là thanked. And so 30 is thanked me. So that's why I remember the party so well. Okay, that is my explanation. Now I will... Okay, please repeat after me and practice pronunciation, and I will translate as well. Bây giờ các bạn tập phát âm theo mình cũng sẽ giải thích tiếng Việt ra. I remember a party I once attended. It was held in an open roof rose garden that overlooked the sky and the nearby forest, with the open sky above us. Above us, nói âm nè. So link above us.
Tôi nhớ có một buổi tiệc mà tôi đã từng tham dự. Nó được tổ chức ở một cái vườn hồng mà có cái mái ngói nó mở ra, không có mái che, mà nó đã nhìn thẳng lên bầu trời và nhìn thẳng ra cái khu rừng kế bên cạnh, với một cái bầu trời rất là thoáng mở ra bên trên chúng tôi. One of my friends, Susan, organized the event to celebrate her 30th birthday. Oh sorry, this is a birthday. It's not a wedding. Sorry, này là tiệc sinh nhật chứ không phải là đám cưới. Sorry, nhưng mà cô kiếm được ai đó rồi. But she found someone ready. So I came there with my girlfriend and we brought a gift, which was an expensive bottle of rose essential oil. Một trong những người bạn của tôi tên là Susan đã tổ chức cái sự kiện để mà ăn mừng cái sinh nhật lần thứ 30 của cổ. Cho nên tôi đến đó cùng với lại bạn gái tôi và chúng tôi đã đem theo một món quà, mà đó là một cái chai essence, một cái chai mà tinh dầu hoa hồng mắc tiền. We came in the hope that there would be many friends we know, since Susan is or was quite popular in town. Chúng tôi đã đến với một niềm hy vọng rằng sẽ có nhiều người bạn chúng tôi biết, bởi vì Susan thì khá là được nhiều người biết tới trong thị trấn. When we arrived, we realized that she had invited around 200 people. Khi chúng tôi đến, chúng tôi nhận ra rằng cô đã mời khoảng 200 người. The entrance was filled with roses, as her garden was famous for that. Cái cổng chính đã được phủ đầy hoa hồng, bởi vì cái vườn này đã nổi tiếng vì cái điều đó. To our surprise, Susan invited a local music band called Rifle and Daisy to play, and we would loved to listen to them playing popular tunes as well as their originals. So I and my girlfriend were very excited. Với sự ngạc nhiên của chúng tôi, Susan đã mời cái ban nhạc địa phương gọi là súng và hoa cúc, súng trường và hoa cúc để chơi, và chúng tôi đã rất là thích lắng nghe họ chơi những cái ca khúc mà được nhiều người biết tới, cũng như là những cái bài mà nguyên bản, những cái bài mà gốc của họ. Cho nên tôi và bạn gái tôi đã rất là excited, đã rất là hứng thú. There was a grand piano in the middle of the rose garden, and everybody was invited to play except young children, of course. Đã có một cái đại dương cầm, tức là một cái đàn piano 3 chân á, ở ngay giữa cái vườn hồng, và mọi người đều được mời để chơi. Đương nhiên là ngoại trừ trẻ nhỏ rồi, đương nhiên rồi. The event consisted phải là consisted nha, không có gì đó, id mới đúng. So it's ed, okay? The event consisted of only the music at the entrance. Nó là consisted of nha. Consisted of only the music at the entrance, and then people were enjoying their meals and chatting with each other. Cái sự kiện nó đã bao gồm chỉ có cái âm nhạc ở cái cổng chính, và sau đó con người và mọi người đều là thưởng thức các bữa ăn và nói chuyện trò chuyện với nhau. I could only talk a bit to Susan as she was so busy with so many people. Tôi chỉ có thể nói chuyện chút xíu với Susan bởi vì cô đã rất là bận với quá nhiều người.
However, I was feeling a bit curious and playful, so I asked the manager whether I could play a few tunes on the piano. Tuy nhiên tôi đã cảm thấy rất là tôi cảm thấy hơi bị tò mò và nghịch ngợm, cho nên tôi mới hỏi cái người quản lý liệu tôi có thể chơi một vài cái giai điệu trên piano được không. And he said yes, và ông này nói có, được đấy. So I was playing Forever Alone, alone, O-N nha, alone, O-N, alone, Forever Alone by the same exact band that was playing there. The guests laughed a lot. Cho nên tôi đã chơi cái bài Forever Alone, mãi mãi một mình, bởi cùng cái band y chang như vậy luôn mà đã chơi ở đó, và những người khách đã phá lên cười rất nhiều. It seemed that Susan used to be really picky with who she allowed into her life, so everyone hoped that she could find someone soon. Có vẻ dường như là Susan đã từng rất là kén chọn với cái người nào cổ cho phép đi vào cuộc đời của cổ, cho nên mọi người đều hy vọng rằng là cổ có thể kiếm được ai đó sớm thôi. And of course, it's because of the tune I played that Susan realized, nhắm đầu nha, first syllable, realized how much her friends cared for her. Và đương nhiên là bởi vì cái giai điệu mà tôi chơi á, thì Susan nhận ra được là bạn bè của cổ chăm sóc hay là quan tâm đến cổ nhiều đến mức như thế nào. So she came to me afterwards and thanked me. So that's why I remember the party so well. Cho nên cổ đến gặp tôi sau đó và cảm ơn tôi. Cho nên đó là lý do tại sao tôi nhớ cái buổi tiệc nó nhiều đến mức như vậy. Okay. Okay, so 1.9 is a speaking practice. They asked you to base on exercise 1.8 above. Describe a party that you once attended using your own words and ideas. Of course, this is something you have to do yourself, so I already gave you a sample answer here. It's the same question, so you have to do this one yourself. Cái bài này 1.9 này là một cái speaking practice các bạn phải tự làm dựa vào cái bài 1.8 bên trên. Các bạn phải miêu tả một cái buổi tiệc mà các bạn đã từng tham dự, sử dụng những cái từ và ý tưởng của riêng các bạn. Thì mình đã cho các bạn một cái câu trả lời mẫu ở đây rồi nè, các bạn tự nghĩ ra nha và các bạn tự nói thử. You can prepare for roughly 1 to 5 minutes. Các bạn có thể chuẩn bị khoảng từ 1 đến 5 phút nếu mà chuẩn bị được thì tốt. Then record yourself speaking and then play the recording. Sau đó là ghi âm bản thân lại lúc mà các bạn nói và sau đó bật cái đoạn ghi âm đó. Was there anything that needs improving? Liệu có cái gì mà cần được cải thiện không? Did you pronounce the past simple form of the verbs correctly? Các bạn đã có phát âm cái dạng mà past simple của những cái động từ đó một cách chính xác không? Okay, so basically, people may ask me like, okay, should we prepare the speaking before we do speaking, or should we just do it without preparation because it's so more natural? So I would say that now, at this point, it's better to prepare so you have ideas what to talk about. You have to practice doing that a lot of the time, many times, until you become more fluent. Then you won't need to prepare anything and will become natural, okay? Có nhiều bạn sẽ hỏi là ủa tại sao nói là phải chuẩn bị trước như vậy? Nhưng mà thực sự mình nghĩ là cái giai đoạn mà các bạn học đến mức này á là cái trình độ nó vẫn chưa được tốt lắm, cho nên là nên chuẩn bị trước để nó có ý với lại mọi thứ nó nghe nó đàng hoàng, nó chuẩn hơn.
Sau đó rồi các bạn luyện tập nói nhiều thì riết nó sẽ thành thói quen phản xạ, thì lúc đó mấy bạn mới không cần chuẩn bị nữa, lúc đó nó mới gọi là trở nên tự nhiên hơn được. Ok. Now so that's alright, so let's come to E extra exercises. So in number 11, so 1.11, you have to fill in the gaps in this writing model answer with verbs from the box in the present and past simple. And of course, when you have a lot of like 15 different places to fill in, well, alternative answers are possible, of course. Cái bài 1.11 này các bạn đã yêu cầu là điền vào những cái khoảng trống trong cái câu bài mẫu writing này với những động từ từ cái hợp trong thì hiện tại và quá khứ đơn. Thì đương nhiên là nó có thể có nhiều cái đáp án khác nhau, nó tùy vào cái ngữ cảnh đó nha, nó tùy vào cái lựa chọn ngữ cảnh các bạn. So let's do this one. Okay. So the essay title is like this. Đề bài như sau. The two pie charts show the average spending per household at two different time periods. And you have to summarize and compare the main points. Hai cái biểu đồ bánh sau đây nó show ra được, nó chỉ ra được những cái sự mà chi tiêu trung bình trên một hộ gia đình ở hai cái thời điểm khác nhau. Các bạn phải tóm tắt và so sánh những cái ý chính. So if you look at this, it is household expenditure in 1960 and this is nowadays, present time. Ở hiện tại là bên phải, còn 1960 là bên trái này. So you can see services, snacks, electronic device and food. Đó, 4 hạng mục nè, dịch vụ nè, các thứ đồ ăn vặt nè, thiết bị điện tử nè và thực phẩm. So you can see food decreased by half, electronic device increased by 3 times. Services, well, increased nearly three times. Snacks almost 2 times. Đó, các bạn có thể thấy được rõ ràng nè. Cái lượng food nó giảm còn gần một nửa. Giảm còn nửa. Electronic device tăng 3 lần, services tăng cỡ khoảng 3 lần, snack 2 lần, something like that. And you might need to identify which information is given in the present and which information was in the past. Các bạn cần phải xác định được cái thông tin nào là được cho ở thời hiện tại và cái thông tin nào là được cho ở trong quá khứ nha. So first thing is the opening of the essay. Cái phần đầu tiên nó sẽ là cái phần mở đầu của cái essay. Thì nó như thế nào? So normally at the opening of an essay, you just have to rewrite the essay title in your way and maybe give them what they want, like answer the question shortly, and then you will go on and explain further in the body part. Thường là cái phần mở bài á, các bạn sẽ làm gì? Sẽ viết lại cái đề bài bằng những cái cách của riêng các bạn. Và trả lời tóm tắt là mình cái câu hỏi trong cái đề bài và sẽ đi vào sâu chi tiết ở trong cái phần thân bài, you know. Okay, so the two pie chart. Number one, it's provide without anything. Số 1 là provide, không có gì hết. Không có S, không có D, không có ED gì đó. There's no past tense, no S, whatever. Because two pie charts are plural already. So provide without S. Hai cái biểu đồ bánh nó là số nhiều rồi, cho nên là provide không có S. Và nó cũng không phải là provided nữa, tại vì là hai cái biểu đồ bánh này nó nằm trước mặt mình ngay bây giờ nè. Thì mình miêu tả là hai cái biểu đồ bánh này nó cung cấp thông tin cho mình ở ngay cái lúc bây giờ đây nè. Thì nó phải là dùng từ hiện tại đơn. So basically, when you look at the two pie chart, of course these two pie charts are here, right here, and they provide you information right now about the average household spending for the year of 1960 and at present. So when you look at this one, you have to understand the pie chart provide information for you in the present, so you have to use present tense. However, all the numbers here, when you compare these numbers,
Which one is the past? You have to use past tense, and which one is the present? You have to use present tense. Cái biểu đồ bánh này thì hai cái này nó cung cấp thông tin các bạn cho thời hiện tại đơn thì các bạn phải dùng hiện tại đơn. Còn nếu mà cái thông tin trong những cái con số này nó là trong quá khứ rồi thì mình phải dùng thì quá khứ, còn trong hiện tại phải dùng thì hiện tại thôi. Ok. Hai cái biểu đồ bánh nó cung cấp thông tin về cái sự chi tiêu hộ gia đình trung bình cho cái năm 1960 và ở hiện tại. Number 2. Number 2, it appears that. Có vẻ như rằng thì nó có vẻ đối với mình thôi, ngay hiện tại bây giờ nè, có vẻ như rằng, cho nên là nó sẽ là thì hiện tại đơn ở đây. So basically it appears to you right now. So of course it appears right now, you feel that, you see that right now. So it's present simple, cho nên là phải dùng thì hiện tại đơn, tại vì nó appear xuất hiện cho mình ngay bây giờ nữa nè. Có vẻ như là thì bây giờ là it appears that. It appears that. Food expenditure, number 3, it's was. Food expenditure was the highest in 1960. Food expenditure was the highest in 1960 because you're looking at 1960. This information is the figure in the past. So that's why food expenditure, food spending, you must use was, past tense. Cái thông tin về cái chi tiêu cho thức ăn này nó nằm trong 1960, nó là quá khứ rồi. Cho nên là cái food expenditure này phải là was the highest. Nó phải quá khứ đơn. And food expenditure is singular, so you use was but not were. Cái food expenditure nó là số ít cho nên mình phải dùng là was chứ không phải là were nhé. Was the highest in 1960 as it accounted for more than 3/4 of the whole chart. Accounted for because why? You're looking at food expenditure now in the past, right? So this number it's 3/4, 3/4. This one must be accounted for, past tense. Cái con số đó nó chiếm hơn 3/4 của cả cái biểu đồ này thì nó nằm trong quá khứ rồi. Mình phải là it accounted for, nó chiếm tỷ trọng bao nhiêu đó. Electronic devices, number 5, were only a fifth of that. So of course, we're talking about past tense of 1960 now. So electronic devices were, because devices plural, so number 5 is were, okay? Chỗ này nó ghi là devices số nhiều, phải là were nha các bạn. Only a fifth of that. Những thiết bị điện tử chỉ có 1/5 của con số đó mà thôi. So electronic devices of that. So we talk about food expenditure, which is about 3/4, so 77%. And electronic device is only a fifth of that. So it means a fifth of 77.5%, which is around 16%. Cái câu trước nó nói là cái con số dành cho food đó, nó là 3/4 của nguyên cả một cái biểu đồ, tức là 77.5 này nè. Thì câu sau nó ghi là những thiết bị điện nó chỉ 1/5 của cái số đó, tức là 1/5 của cái 77.5 này là cái chữ 15.8, cỡ đó. While the figures for services and snacks were rather small. So figures plural for services and snack. Figures là số nhiều rồi, cho hai cái này services and snack cho nên phải là were rather small at only 3.9% and 2.8% respectively. Trong khi những con số cho dịch vụ và đồ ăn vặt nó tương đối là nó khá là nhỏ, chỉ khoảng 3.9% và 2.8% phải tương xứng. So in English writing, of course, when you mention two things, and you mention two numbers that go together with it, so you have to use comma respectively to say that it followed that order, like the first thing with the first number and the second thing mentioned with the second number, respectively or accordingly. Trong văn viết tiếng Anh á, thì khi các bạn nêu ra hai thứ và hai con số đi kèm với nó, các bạn phải dùng dấu phẩy và respectively để nói theo cái kiểu mà nó theo cái trật tự như vậy
tức là cái đầu tiên tương ứng với con số đầu tiên, cái thứ hai tương ứng với con số thứ hai. Nó theo một cái trật tự như vậy chứ không thể nào mà các bạn coi như người ta sẽ hiểu được. Alright, so next one. However, compared to the data of 1960, the figures for the present time. So now we talk about present time now, so you have to use present simple. Bây giờ các bạn nói về thời hiện tại nè. Nếu so sánh, tuy nhiên nếu so sánh với con số vào năm 1960 thì những con số cho thời hiện tại. Thì bây giờ mình đang nói thời hiện tại mà. The figures for the present time show, because the figure for the present time, the word figures is the most important and it is plural. So number 7 is show without s. Okay? Những con số cho thời hiện tại thì cái chữ những con số này số nhiều nó là cái chữ mà quan trọng nhất. Cho nên mình phải chia cái chỗ này là show không có s. The figures for the present time show certain differences. Nếu được so sánh với những con số vào năm 1960 thì những con số cho thời hiện tại nó có chỉ ra được một số sự khác biệt nhất định. As the current spending on food is just one thing, singular. So is only half of what it was. Bởi vì cái sự chi tiêu hiện tại cho đồ ăn, cho thức ăn, lương thực thì is chỉ có một nửa của cái nó đã từng thôi. Is only half of what it was. Okay. Current spending on food is of course singular. Cái chỗ chi tiêu hiện tại về lương thực này nó là số ít cho nên phải là is. Còn chỗ này là chỉ một nửa của cái nó đã từng, tức là phải là was ở đây. Okay, besides the expenditure of electronic devices takes up roughly half of the pie chart. Bên cạnh đó, cái sự chi tiêu của những cái thiết bị điện nó takes up, nó chiếm gần như là một nửa của cả cái pie chart, của cả cái biểu đồ bánh. Well, the expenditure of electronic devices, of course, the word expenditure is the most important. So expenditure singular, so takes up, takes with s and then up, takes up. Sự chi tiêu của những thiết bị điện tử thì cái chữ sự chi tiêu này nó là quan trọng nhất trong cái đống này, mà expenditure là số ít cho nên là chia là takes có s nha, takes up roughly half of the pie charts. The spending on services is now approximately 3 times more than in the past. Cái sự chi tiêu và dịch vụ is now thì bây giờ là xấp xỉ gấp 3 lần hơn trong quá khứ. Thì the spending on services, of course, the spending is the most important and it is singular, so 11 is. Sự chi tiêu và dịch vụ thì cái chữ sự chi tiêu này quan trọng nhất và nó là số ít cho nên là chia ở đây là is, số 11 là is. Lastly, it seems with s, it seems that nowadays each household spends, so each household is singular, so spend with s. Ngày nay mỗi hộ gia đình thì là số ít thì là spends có s nè. It seems that có vẻ dường như rằng, it seems có s luôn. It seems that nowadays each household spends 5.6% of their total expenditure on snacks. Có vẻ dường như rằng ngày nay mỗi hộ gia đình dành chi tiêu 5.6% của cái tổng chi tiêu của họ lên trên những cái đồ ăn vặt. Number 14, which accounts with s, which accounts for nearly a seventh on food spending. Nguyên cái cụm mệnh đề quan hệ này nó bổ nghĩa cho nguyên cái điều nó trước đó, tức là nói về nguyên một cái điều là ngày nay mỗi hộ gia đình dành 5.6% của tổng lượng chi tiêu của họ đến snacks. Nguyên một cái điều lần trước này nó chỉ là một điều thôi cho nên là số ít, cho nên chia ở đây là accounts có s, accounts for. So basically this whole relative clause provide information about the whole thing that had been said before. So the whole thing that had been said before, nowadays each household spends 5.6% of their total expenditure on snacks. It's just one thing, right? And one is singular. So number 14, which accounts with s, accounts for nearly a 7 on
food spending, a seventh. Mà điều này chiếm gần như 1/7, 1/7, 1/7 về cái sự chi tiêu của lương thực. Okay, in total 15. In total, it appears that people have changed their priorities. Nhìn chung, nhìn tổng lại thì có vẻ như rằng con người đã thay đổi cái sự priority, cái sự mà gọi là cái nào quan trọng nhất, cái đó là cái sự ưu tiên của họ, những sự ưu tiên của họ. As electronic gadget spending has received a larger ratio than food in current household spending. Bởi vì cái sự chi tiêu cho những cái thiết bị điện tử nó đã nhận được một cái tỷ trọng cao bự hơn là thực phẩm ở cái sự chi tiêu trong hộ gia đình hiện tại. Alright. Okay, now please repeat after me for pronunciation, okay? Bây giờ luyện tập phát âm nè. Read after me, please. Đọc nè các bạn. The two pie charts provide information about the average household spending for the year of 1960 and at present. Number 2. It appears that food expenditure was the highest in 1966. Số 6, 6 kéo dài ra. Number 6, 1960, 19 kéo dài rồi, còn 6 kéo dài á. 1960, as it accounted for more than 3/4 of the whole chart. Three quarters of the whole chart. Electronic devices were only a fifth of that, while the figures for services and snacks the figures for services and snack were rather small, at only 3.9% and 2.8% respectively. However, compared to the data of 1960, the figures for the present time show certain differences, as the current spending on food is only half of what it was. Besides, the expenditure of electronic devices takes up roughly half of the pie chart. The spending on services is now approximately 3 times more than in the past. Lastly, it seems that nowadays each household spends 5.6% of their total expenditure on snacks, which accounts for nearly a seventh of food spending. In total, it appears that people have changed their priorities as electronic electronic gadgets spending has received a larger ratio than food in current household spending. Okay, now let's come to 1.12. You have to fill in the blanks with the present simple, past simple, and or past continuous forms of the verbs in brackets. And then also in which gaps could you use used to. Cái 1.12 này các bạn được yêu cầu là điền vào những cái khoảng trống với cái thì gọi là hiện tại đơn, quá khứ đơn và hoặc là quá khứ tiếp diễn của những động từ trong cái mấy cái ngoặc.
Trong cái khoảng trống nào các bạn có thể sử dụng chữ used to. So this exercise tests your ability to differentiate between different scenario, different situation. Cái bài này nó sẽ test cái khả năng mà các bạn có thể nhận ra được những cái tình huống khác nhau. So you need to differentiate or see the differences between a fact or a commonly accepted truth, a fixed schedule, a single completed past action, an action that was in progress in the past, etc. So cái bài này các bạn cần phải phân định được hoặc là nhìn thấy sự khác biệt giữa một cái sự thật hiển nhiên hoặc là một cái sự thật được chấp nhận chung, một cái kế hoạch mà đã được lên kế hoạch sẵn rồi, fix rồi, không thay đổi nữa, một cái hành động đơn lẻ trong quá khứ được hoàn thành rồi, một cái hành động mà đang diễn ra trong tiến trình trong quá khứ, vân vân. Okay, so I'll explain first. Mình sẽ giải thích trước nha. Anna and Hendrix are chatting or gossiping a bit after class. Hai người này là Anna và Hendrix đang tán gẫu hoặc là đang gossiping là nói chuyện phím hay là tán gẫu với nhau một chút xíu sau giờ học. Anna, did you notice what happened yesterday? So here, happened is in ed form, past tense, past simple, because what happened yesterday, it's only a single completed past action. Cái chỗ này, cái chữ happen này, did you notice what happened? Nó là happen ed thôi, quá khứ đơn, tại vì cái hành động diễn ra nó chỉ là hành động mà đơn lẻ được hoàn thành rồi, quá khứ thôi. Did you notice what happened yesterday? Anh có nhận ra được những gì đã diễn ra ngày hôm qua không? Was it about Sarah and her grade? Có phải là về Sarah và điểm số của cổ không? So gossiping is also like you are talking about the other people, you know. Normally it's a bad thing, you know. You talk bad about the other people and their problems. Cái chữ gossiping nó giống như là cái việc mà nói xấu đời tư người khác thì đúng hơn. Was it about Sarah and her grade? Có phải là về Sarah và cái điểm của cổ không? Number 2. Yeah, Sarah was trying to fix her slides before her presentation when our teacher told her to stop. So the background scenario or the background situation is Sarah was trying to fix her slide. So it provides the scenario or the context for the action our teacher told her to stop. Cái chỗ này là số 2 là Sarah was trying to fix her slide before her presentation. Nó cung cấp một cái bối cảnh nền, một cái ngữ cảnh để cho cái hành động là teacher told her to stop nó diễn ra. Okay, so that's why Sarah was trying, past continuous, quá khứ đơn ở đây, quá khứ tiếp diễn ở đây. And then teachers told her to stop. Sarah đã và đang ráng tìm cách mà sửa cái slide của cổ trước khi cái bài trình chiếu của cổ. Khi mà giáo viên chúng ta nói cho Sarah là dừng lại đi, ngừng ngay. Number 4 and number 5. Normally Dr. Kim is relatively easygoing with students. Number 4, you can use used to be, relatively easygoing. If you want to talk about like how he usually was, how can I say, a past habit. Cái số 4 này nó có thể là nói về một cái thói quen quá khứ, cho nên mình có thể nói là ông thường là trong quá khứ là làm sao, tương đối là dễ dãi với sinh viên. Normally Dr. Kim is relatively easygoing. If you want to say that it's a fact, that's still true, then you can use is. But you can also use used to be if you say that, okay, it's a past habit, but now no longer true. Cái số 4 có thể là is nha, nếu mà là cái chuyện mà ông Kim, ông khá là dễ dãi với sinh viên, học sinh, nó là một cái sự thật hiển nhiên đến bây giờ vẫn đúng, thì là is. Còn nếu mà nó là một cái thói quen quá khứ mà giờ không còn đúng nữa là used to be. But number 5, but he was really strict this time. So this time was only one time, right? So was really strict this time, past simple.
cái thời điểm này nó chỉ là một cái thời điểm thôi, cho nên là trong quá khứ đơn lẻ. Chữ số 5 là was. He was really strict this time, nhưng mà cái lúc này thì thầy rất là khó tính. Number 6. He was paying attention to Max's presentation, but then he noticed Sarah. So number 6 provides a context or background scene, background scenario, background situation. For number 7, a simple completed action to happen. So that's why number 6 is was paying attention to Max's presentation, but then he noticed simple past, Sarah. Cái số 6 này nó cung cấp một cái bối cảnh nền hay là một cái hoàn cảnh để cho cái hành động số 7 này nó diễn ra, là cho nên số 6 sẽ là quá khứ tiếp diễn và số 7 là quá khứ đơn. So number 6 was paying. Number 7 noticed Sarah. Thầy đã đang chú ý đến cái bài trình chiếu của Max, nhưng mà sau đó là thầy lại nhận ra được Sarah. Number 8. Yes, and then he asked her about an idea in Max's presentation. But obviously, she was focusing so much on completing her slide that she didn't have a clue how to answer. So the background situation here, the context here is she was trying to focus on her slide. So number 9 is was focusing, past continuous. The action asked is a single completed action, so that's why simple past, asked. And also she didn't have a clue. Of course, that was a single completed action as well, so simple past. Cái số 9 nó cung cấp cái bối cảnh nền để mà cho cái hành động khác nó diễn ra, nó một cái hoàn cảnh, cho nên số 9 là was focusing. Còn số 8 hành động đơn lẻ thôi, asked, quá khứ đơn. Số 10 cũng là she didn't have, nó chỉ là một hành động đơn lẻ thôi, quá khứ đơn. She didn't know her clue how to answer. Cô này cô đang tập trung quá nhiều vào cái bài trình chiếu của cô, cho nên là khi mà thầy hỏi cổ về một cái ý tưởng trong bài trình chiếu của Max thì cổ đương nhiên là không có một cái ý tưởng nào làm sao trả lời nổi. Number 11. It made Dr. Kim a bit angry though. So another simple completed action, một cái hành động mà đơn lẻ hoàn thành rồi nữa, đó chính là it made Dr. Kim a bit angry. Nó làm cho tiến sĩ hoặc là giáo sư Kim là hơi bị bực mình. Okay, number 12. The worst part was when he. Number 12 is he saw Tina, Bob, and Catherine busy working on theirs as well. So the action see, saw, seen is basically another simple completed action, not continuous. Cái hành động nhìn thấy nó chỉ bụp cái xong, nó là hành động mà không thể kéo dài được. Nó chỉ có là hành động đơn lẻ hoàn thành rồi quá khứ thôi, cho nên là saw. The worst part, cái điều tệ nhất là khi mà thầy nhìn thấy Tina, Bob và Catherine cũng đang bận xử lý những cái bài của họ nữa. Number 13. Okay, so for 10 minutes non-stop. So that is very continuous, isn't it? So that's why 13 is he was scolding all of us for 10 minutes non-stop. Cho 10 phút mà không dừng lại, tức là đây là một hành động tiếp diễn rồi. Cho nên số 13 này là cái hành động mà mắng tất cả chúng ta trong 10 phút không dừng lại luôn, không ngừng nghỉ luôn, là hành động mang tính tiếp diễn trong quá khứ. So number 13 is was scolding. 14. And then he pulled out the attendance list. Another single completed action. And said that Sarah was absent 3 times in a row, so he gave her a failing grade right then and there. So 14, 15, 16, and 17 are all single completed actions.
So that's why they are all in past simple. 14, 15, 16, 17 đều là hành động đơn lẻ không mang tính tiếp diễn. Trong quá khứ đều, cho nên là đều là quá khứ đơn hết. So, and then he pulled out the attendance list and said that Sarah was absent 3 times in a row. So he gave her a failing grade right then and there. Và sau đó là thầy mới rút ra cái danh sách, cái điểm danh, cái tờ điểm danh đó, và nói rằng Sarah đã nghỉ 3 lần liên tiếp rồi, đã vắng 3 lần liên tiếp rồi, cho nên thầy mới cho cổ một cái điểm mà fail, điểm rớt ngay tức khắc, ngay tại đó, ngay tại chỗ và tức khắc luôn, right then and there. 18. Oh really? Oh thật vậy hả? I was sleeping at the back of the class, so I didn't know that part. So of course, 18, was sleeping, provide the context for the action, didn't know that part. Cái số 18 nó cung cấp một cái hoạt cảnh, một cái ngữ cảnh, đó là Hendrix nó đang ngủ ở đằng sau lớp á, cho nên làm sao mà biết được cái phần đó được, biết được cái đoạn đó được. Số 19 nó sẽ là simple past, còn số 18 sẽ là past continuous. Alright. That's terrible. Dr. Kim wasn't this strict before. So if you want to talk about a past situation that's no longer true, so you can use wasn't. However, 20 you can say didn't used to be this strict before. If you want to talk about a past habit, cái số 20 có thể là wasn't this strict before nếu mình muốn nói một cái tình huống, đó là ngày xưa ông Kim nó đâu có khó đến mức như vậy đâu. Đó là một cái tình huống bây giờ không còn đúng nữa trong quá khứ. Hoặc là số 20 có thể là didn't used to be, đã không có từng là strict như thế này, để nói về một cái gọi là thói quen trong quá khứ. Ghê quá vậy, thầy Kim đâu có từng mà khó đến mức vậy đâu. What about Tina, Bob and Catherine? Và còn ba người này thì sao? 21. They were a bit better though. Họ đã khá hơn chút xíu nữa. Dù gì thì họ cũng khá hơn chút xíu. Tina received a passing grade because her presentation described her ideas in details. Bob and Catherine managed to answer Dr. Kim's questions, and they were literally begging him to give them more questions to answer. So, moment please. Okay. So basically 21, 22, 23 and 24 are all simple completed, single completed action. But 25, the action to beg to give them more question to answer, it can be continuous. It could be continuous because they have to beg for more question to answer continuously, right? Cái số 22, 21, 23, 24 thì nó đều là những hành động đơn lẻ mà không có mang tính tiếp diễn trong quá khứ. Còn số 25 thì là cái hành động mà giống như là xin xỏ liên tục để cho họ thêm nhiều câu hỏi để trả lời, nó có thể mang tính tiếp diễn nha. Để liên tục làm như thế. So 25 is were literally begging him to give him more question to answer. 21, they were a bit better though. Ba người đó thì khá hơn chút xíu. Tina received a passing grade because her presentation described her ideas in details. Tina nhận được một cái điểm đậu bởi vì cái bài trình chiếu của cổ đã miêu tả những cái ý tưởng của cổ mà chi tiết. Bob and Catherine managed to answer Dr. Kim's question. Bob và Catherine đã cố gắng mà trả lời được những câu hỏi của Dr. Kim. And they were literally begging him to give them more question to answer. Và họ đã thiệt là lạy lục ổng luôn á. Giống như là kiểu mà năn nỉ lạy lục ổng để cho họ thêm câu hỏi để trả lời. Number 26 is they are the street smart type, because this is a fact about those people, about Catherine and Bob, you know. So right now it's still true, so present simple. Đây là một cái sự thật hiển nhiên lúc nào cũng đúng về hai cái người này, đó là Bob và Catherine.
là cái loại mà những người mà gọi là thông minh kiểu đường phố á, rất là lanh, thông minh đường phố á, cho nên là trong này là hiện tại đơn cũng được nha. So 26 is they are the street smart type. So 27 it wasn't, so I wasn't surprised when they got a satisfactory mark. Cho nên tôi đã không có ngạc nhiên khi họ có được một cái điểm gọi là điểm satisfactory là điểm mãn nguyện, điểm trung bình, điểm mà chấp nhận được á. Okay, so 27 and 28 also talk about the past but simple completed actions. So 27 is I wasn't surprised when they got a satisfactory mark. Số 27, 28 nó chỉ là hành động mang tính không mang tính lặp lại, hành động mà không mang tính tiếp diễn, mà nó chỉ hành động đơn lẻ hoàn thành rồi quá khứ thôi. Trên 27 là wasn't surprised, 28 là got a satisfactory mark. Okay, so let's repeat after me, okay? Try to practice the pronunciation. Okay, bây giờ luyện phát âm nè. Anna and Hendrix are chatting, gossiping a bit after class. Did you notice what happened yesterday? What happened yesterday? What happened yesterday? Was it about Sarah and her grade? Was it about Sarah and her grade? Yeah, Sarah was trying to fix her slides before her presentation when our teacher told her to stop. Normally, Dr. Kim is or used to be relatively easygoing with his students, but he was really strict this time. He was paying attention to Max's presentation, but then he noticed Sarah. Yes, and then he asked her about an idea in Max's idea in Max's presentation, but obviously she was focusing so much on completing her slides that she didn't have a clue how to answer. It made Dr. Kim a bit angry though. The worst part was when he saw Tina, Bob, and Catherine busy working on theirs as well. He was scolding all of us. All of us for 10 minutes non-stop. Non-stop. And then he pulled out the attendance list and said that Sarah was absent three times in a row. So he gave her a failing grade right then and there. Oh, really? I was sleeping at the back of the class, so I didn't know that part. That's terrible. Dr. Kim wasn't or didn't used to be this strict before. What about Tina, Bob, and Catherine? They were a bit better though. Tina received a passing grade because her presentation described her ideas in details. Bob and Catherine managed to answer Dr. Kim's questions, and they were literally begging him to give them more questions to answer.
They are the street smart. They are the street smart type. So I wasn't surprised. Phải sập nha. It's not surprised, but it's surprised. I wasn't surprised when they got a satisfactory mark. Okay. Alright, so let's come to 1.13. You have to choose would or used to or the past simple to fill in the missing gaps in this exercise. And this exercise tests your ability to recognize past habits and permanent situations that are usually no longer true. Bài 1.3 này các bạn được yêu cầu là chọn dạng would hay used to hay là dạng quá khứ đơn để mà điền vào những cái chỗ thiếu sót ở trong cái bài tập này. Thì cái bài tập này nó sẽ kiểm tra cái khả năng của các bạn để mà nhận biết được những cái thói quen trong quá khứ và những cái tình huống mà vĩnh cửu trong quá khứ mà bây giờ nó không còn đúng nữa rồi. Tình huống lâu dài trong quá khứ mà bây giờ không còn đúng nữa rồi. Okay. Jill, okay, so basically I will try to explain first, okay? Mình sẽ giải thích trước. Jill and Mark are both doctors and friends, and they are discussing about medical procedures. Jill and Mark đều là bác sĩ và bạn của nhau hết, và họ đang bàn luận về một cái procedure, là một cái quy trình về y khoa, và những quy trình y khoa. Hi Jill, what do you think about the new medical procedure of treating respiratory diseases by letting patients get enough sunlight, ventilation in their rooms, and a properly balanced diet? Hi Jill, Jill nghĩ gì về cái cách hay là cái quy trình y khoa mới của chuyện chữa những bệnh hô hấp bằng chuyện để cho bệnh nhân có đủ ánh sáng mặt trời, thông thoáng những căn phòng của họ, và một chế độ ăn mà cân bằng một cách đàng hoàng, một cái chế độ ăn cân bằng tương xứng đàng hoàng. It sounds logical to me, even though many of our colleagues might disagree. Nó nghe có vẻ hợp lý đối với tôi. Nghe có vẻ logic, nghe có vẻ có lý đấy đối với tôi, mặc dù nhiều đồng nghiệp của chúng ta có thể sẽ không đồng ý. For many years in the past, we used to treat tuberculosis by letting patients be isolated in closed rooms. But of course, this one is no longer true. This is a very bad past habit that doctors often do to patients, that doctors used to do to patients. Cái số 1 này, cái việc mà trị mà bệnh lao phổi tuberculosis bằng chuyện để bệnh nhân là bị cô lập, biệt lập lại ở những cái phòng mà đóng kín, nó là một cái thói quen xấu trong quá khứ, a bad past habit. Cho nên số 1 sẽ là used to treat. So number 1 is a bad past habit, so it's used to treat. Number 2, hospitals didn't used to let them out to enjoy a bit of sunlight and fresh air either. Những bệnh viện đã không có từng là để cho họ đi ra ngoài để hưởng một chút xíu ánh mặt trời và không khí trong lành nữa. So another bad habit in the past, một cái thói quen rất xấu để trị bệnh lao phổi trong quá khứ nữa. So didn't used to let them out. However, the diet was the same as today. So it just talk about a past situation that is no longer true. A long-term situation in the past is no longer true. That the diet in the past, in the hospital in the past, for a long time, they are the same as today. Cái số 3 đã nói về một cái sự thật mà lâu dài trong quá khứ mà bây giờ không còn đúng nữa. Đó chính là cái chế độ ăn nó đã y chang như là ngày nay vậy thôi. Ngày xưa cũng y chang ngày nay. I do agree with the new changes because reducing the load of bacteria and viruses in the patient's bodies seems important for their recovery.
Tôi có đồng tình với những sự thay đổi mới bởi vì cái chuyện mà giảm thiểu cái lượng vi khuẩn và virus ở trong những cái cơ thể của bệnh nhân dường như là quan trọng cho cái sự mà bình phục của họ. During the 19th century, hospital rooms were very large and with tall ceilings. So number 5, they also had larger and more efficient ventilation shafts, but there were no antibiotics available. So 4, 5, and 6 are all permanent situation, long-term situation in the past that are no longer true. Số 4, số 5, số 6 nó đều là những tình huống mà lâu dài trong quá khứ, bây giờ không còn đúng nữa rồi. Đó chính là gì? Trong suốt thế kỷ thứ 19, những cái phòng bệnh viện đã were very large, rất là bự, to bự, với những cái quạt tall ceiling, với những cái trần nhà rất cao. They also had larger, họ cũng có những cái ventilation shafts, những cái gọi là ống thông khí mà bự hơn và hiệu quả hơn nữa. Nhưng mà đã lúc đó làm gì có thuốc kháng sinh mà xài. So there were no antibiotics available. Imagine what would have happened if patients were locked in small rooms with low ceilings like the one we have these days. Tưởng tượng xem điều gì có thể diễn ra nếu những bệnh nhân đã bị khóa trong những phòng nhỏ xíu với cái trần thấp như là những cái chúng ta có ngày nay. Oh Mark, I don't want to imagine that. Oh Mark, tôi không muốn tưởng tượng điều đó đâu. Luckily, when scientists introduced a penicillin during World War II, the incidence of people dying due to infection dropped dramatically. So basically, of course, just talk about a single completed action in the past. So number 7 and 8. Số 7, số 8 chỉ là những cái hành động mà đơn lẻ không mang tính lặp lại, hành động đơn lẻ được hoàn thành rồi quá khứ. Đó là may mắn thay khi những nhà khoa học giới thiệu đưa ra cái thuốc penicillin trong cái Thế chiến thứ hai, thì những cái chuyện xuất hiện, những cái ca bệnh của con người mà chết do là nhiễm khuẩn nó đã rơi xuống, nó đã giảm một cách rất là kịch tính. Dropped dramatically. The death count due to tuberculosis, number 9, decreased a lot too. The death count, số lượng người chết do là bị bệnh lao đã giảm rất là nhiều nữa. Number 10, but since we modernized our hospitals with newer equipment and smaller rooms, it appeared that patients took much longer to recover. But there could be several other factors too. So number 9, 10, 11, and 12 are all single completed actions. Số 9, số 10, 11 và 12 đều là những hành động mà mang tính hoàn thành rồi và đơn lẻ trong quá khứ. Cho nên là past simple thôi, quá khứ đơn thôi. Hồi đó có vẻ như rằng ok, nhưng mà từ khi chúng ta hiện đại hóa những cái bệnh viện chúng ta với những cái thiết bị mới và những phòng nhỏ hơn, lúc đó có vẻ như rằng những bệnh nhân đã tốn thời gian lâu hơn để mà hồi phục. Nhưng có thể có nhiều những cái nhân tố khác nữa. 13. Patients, number 13 is patient used to sit or would sit in the hospital yards to enjoy the sunlight in the early mornings and late afternoons. But now they are asked to do that even more. I think this is a good idea. So 13 basically talk about a past habit that patient used to sit or would sit in the hospital yards. Cái số 13 nói về một cái thói quen của bệnh nhân trong quá khứ, đó là bệnh nhân đã từng ngồi trong cái sân của bệnh viện và hưởng mặt trời ở những cái buổi sáng sớm
và những buổi chiều muộn. Late afternoon là khoảng 5 giờ, 6 giờ. Like late afternoon is like 4, 5, 6 o'clock in the afternoon. Nhưng mà bây giờ họ được yêu cầu làm điều đó còn nhiều hơn cơ nữa, nhiều hơn thế nữa. I think this is a good idea. Tôi nghĩ đây là một ý tưởng tốt. How about the diet? Vậy thì về cái chế độ ăn thì sao? How about the diet? I know that hospital canteens used to prepare hot meals on the spot, but now meals are just cooked in the factories and delivered by trucks to hospital. So 14 talk about basically 14 it's a past habit of hospital canteens, what they used to do. Số 14 nói về một cái thói quen trong quá khứ của những cái căng tin, của những cái nhà ăn trong bệnh viện. Thói quen quá khứ họ làm đó là tôi biết rằng những cái căng tin trong bệnh viện đã từng là chuẩn bị những bữa ăn nóng ngay tại chỗ luôn, nhưng mà bây giờ những bữa ăn thì được nấu trước ở trong những cái nhà máy xí nghiệp và được cung cấp bởi những cái xe tải đến những bệnh viện. Okay. 15. Yeah, and when I looked at what patients were eating a few months ago, I was shocked. Of course, this is 15 and 16 are simple completed actions. So past simple. Số 15, 16 nó chỉ là những hành động đơn lẻ không mang tính lặp lại thôi, cho nên là quá khứ đơn. Yeah, và khi mà tôi nhìn vào những cái mà bệnh nhân đang ăn một vài tháng trước, tôi đã bị sốc đấy. Their trays were covered with what appeared to be a white bread roll, a banana, and a small portion of beef stew. Những cái khay của họ được được phủ đầy với những cái mà có vẻ như lúc đó có vẻ như là quá khứ appeared, past tense. Lúc đó có vẻ như là một cái ổ bánh mì trắng, ổ bánh mì tròn màu trắng, một trái chuối và một cái phần nhỏ mà gọi là bò hầm. The orange juice, cái mà được gọi là nước cam, the orange juice that they had was obviously not made from real oranges and was full of sugar. No wonder why they keep complaining about the food. 18, 19 cũng chỉ là những hành động đơn lẻ không lặp lại quá khứ đơn. So 18 and 19 are again simple completed actions, single completed action in the past, so past tense. Những cái gọi là nước cam đã được gọi là mà họ đã uống thì rõ ràng rằng không được làm từ những cái trái cam thiệt đâu, và đã đầy đường trong đó. No wonder, chẳng có ngạc nhiên gì, chẳng có tự hỏi được gì đâu, chẳng có cần phải chẳng tự hỏi được tại sao họ cứ luôn phàn nàn về cái thức ăn. Okay, now please read after me for pronunciation practice. Luyện tập phát âm các bạn. Please read. Jill and Mark are both doctors and friends, and they are discussing about medical procedures. Hi Jill, what do you think about the new medical procedure of treating respiratory diseases by letting patients get enough sunlight, ventilation in their rooms, and a properly balanced diet. It sounds logical to me, even though many of our colleagues might disagree. For many years in the past, we used to treat tuberculosis by letting patients be isolated in closed rooms. Hospitals didn't use to let them out to enjoy a bit of sunlight and fresh air either. However, the diet
was the same as today. I do agree with the new changes because reducing the load of bacteria and viruses in the patient's bodies seems important for their recovery. In the patient's bodies seems important for their recovery. During the 19th century, hospital rooms were very large and with tall ceilings. They also had larger and more efficient ventilation shafts. But there were no antibiotics available. Cái nào cũng được. Anti đều được. Available. No antibiotics available. Imagine what would have happened if patients were locked in small rooms with low ceilings like the one we have these days. These days. Oh, Mark, I don't want to imagine that. Luckily, when scientists introduced penicillin during World War II, the incidence of people dying due to infection dropped dramatically. Dramatically. The death count due to tuberculosis decreased a lot too. But since we modernized our hospitals with newer equipment and smaller rooms, it appeared that patients took much longer to recover. But there could be several other factors too. 13. Patients would sit or used to sit in the hospital yards to enjoy the sunlight in the early mornings and late afternoons. But now they are asked to do that even more. I think this is a good idea. It's a good idea. Ooh, good idea. How about the diet? I know that hospital canteens used to 14 used to prepare hot meals on the spot. But now meals are just cooked in the factories and delivered by trucks to hospitals. 15. Yeah, and when I looked at what patients were eating a few months ago, I was shocked. Their trays were covered with what appeared to be a white bread roll, a banana, and a small portion of beef stew. The orange juice that they had was obviously not made from real oranges, and was full of sugar.
No wonder why they keep complaining about the food. Alright, now let's come to 1.14. Read the speaking test and a response. Correct the wrong underlined and italic verbs. So basically, you are provided with a speaking test like this, and the answers are provided already for you. However, you have to correct the ones that are wrong. Đương nhiên cái bài speaking này người ta cho sẵn một cái câu trả lời mẫu như thế này thì đương nhiên sẽ có nhiều chỗ sai, các bạn phải sửa lại cho đúng mà thôi. You have to correct the wrong underline and italic verbs. Những cái chỗ mà bị sai người ta đã gạch dưới gì đó, nó có thể nó đúng nha. Các bạn vẫn có thể là nên sửa mấy cái chỗ mà gạch in nghiêng và gạch dưới này. So speaking test, they ask you to describe an exciting experience that you once had. Bài này ta yêu cầu các bạn miêu tả một cái trải nghiệm thú vị, một cái trải nghiệm rất là hào hứng thú vị mà các bạn đã từng có. So you should say where it was. Trải nghiệm đó là trải nghiệm nào vậy? What's the next one? What happened? Điều gì đã diễn ra? Who were there? Ai đã ở đó? I can't see it because I'm cleaning my glasses now, you see. Okay, ai đã ở đó? And explain why you remember it so well. Và giải thích tại sao bạn nhớ cái sự kiện đó quá như vậy. Okay, so let's go to 28 of them. Okay, now explain. Okay, bây giờ số 1 là I once attended a competition and it was about history. The event took place in a bright and expensive looking theater in town and I came, so number 4 is correct, số 4 mình đúng nè. I came there alone because none of my friends had the love for history as I did. So I didn't invite them. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. These are all simple, like single completed actions. So that's why we use past simple in there. Số 1 đến số 7 này nó đều là những hành động đơn lẻ không mang tính lặp lại, không mang tính tiếp diễn, cho nên là quá khứ đơn thôi các bạn. So number 8, there were so many people there and I was lucky to find a good seat or quite close to the stage. Số 8, số 9 nó cũng là hành động đơn lẻ luôn trong quá khứ, không mang tính lặp lại. So cho nên là past simple thôi. There were so many people there. Were nha. There were so many people there and I was lucky to find a good seat quite close to the stage. Tôi đã một lần tham dự một cái cuộc thi đấu và nó về lịch sử. Cái sự kiện đã diễn ra ở một cái rạp hát mà nhìn có vẻ rất là mắc tiền và sáng sủa ở trong thành phố thị trấn. Và tôi đến đó một mình bởi vì không có bạn bè nào của tôi có cái tình yêu lịch sử như là tôi đã có. Cho nên tôi đã không mời họ. Đã có nhiều người ở đó và tôi đã may mắn tìm được một cái chỗ ngồi tốt khá là gần với cái sàn diễn sân khấu. Number 10 it's correct. Số 10 đúng nè. The contestant appeared to be 3 female and 2 male students and they came from top school. Họ đến từ thôi chứ không phải là họ đang đến từ, đã đến từ. So they came from top schools in the region. So everyone expected them to be really good. So basically expect is a state verb. So it's not often used in continuous form. And also expected, it sounds better. And it's more natural to the answer than was expecting. Cái số 12 này, cái chữ mong đợi, nó là một cái state verb, động từ chỉ trạng thái. Cho nên là nó thường không có dùng dạng tiếp diễn. Và cái chữ expected này nó nghe tự nhiên hơn nhiều so với chữ expecting, was expecting. Number 10 and 11 basically are just simple completed actions, so past simple. Số 10, 11 nó chỉ là những sự kiện đơn lẻ thôi, không mang tính tiếp diễn. Cho nên là appeared với là came. 13. While the audience were waiting for the competition to start,
I felt, so 14 is correct, 14 đúng nè. I felt something wrong with my stomach. So I ran to the toilet at once. So number 13 provides a scenario for the action of 14 and 15 to happen. Cái số 13 nó cung cấp một cái hoạt cảnh, một cái hoàn cảnh để cho cái số 14, 15 nó diễn ra. Đó là trong khi những người khán giả đang chờ cái cuộc thi bắt đầu thì chuyện gì đó, thì tôi cảm thấy cái gì đó sai với cái bụng tôi và tôi chạy đến toilet ngay lập tức. The MC or Master of Ceremony announced the start just 2 minutes afterwards. So 16 you can say was announcing, but announced sounds much more natural and better. It sounds better and more natural. Because the word announce, when you announce, it can last for a few minutes. Yeah, so it can be continuous too. Cái hành động mà thông báo nó có thể diễn ra vài phút lận, nhưng có thể mang tính tiếp diễn. Nhưng mà cái chữ was announcing á, nó nghe nó không có tự nhiên bằng cái announce ed nha các bạn. While I was, so 17, while I was still inside the toilet. So 13, you might think that, okay, inside the toilet, maybe it lasts for a few minutes, so why should not be like, while I was being inside the toilet? Because was being, it sounds extremely unnatural, you know? So we do not use the past continuous form in 17. Cái số 17 các bạn thấy tranh luận là tại sao cái hành động từ ở trong toilet có thể diễn ra vài phút lận, mang tính tiếp diễn, mà tại sao không phải là I was being still inside the toilet? Tại vì cái was being đó nó nghe thì không có tự nhiên chút nào cả, không ai nói vậy cả. Cho nên số 17 là I was still in the toilet. The contestant appeared to be quite female. Những người mà thi đấu có vẻ như là ba sinh viên nữ và 2 sinh viên nam, và họ đến từ những trường đỉnh cao, những trường top, những trường mà giỏi nhất trong cái vùng, cho nên mọi người mong đợi họ là rất là giỏi. Trong khi những khán giả đang chờ cái cuộc thi đã bắt đầu, thì tôi cảm thấy cái gì đó sai sai với cái bụng của tôi, và tôi chạy liền ngay lập tức luôn, at once, đến toilet. Cái người MC á, thông báo cuộc thi bắt đầu chỉ có 2 phút sau đó, trong khi mà tôi vẫn còn đang ở trong cái toilet á. Okay, 18 and other things. The competitors were, because competitors plural, so you have to use were. Competitors số nhiều phải dùng were able to mới đúng. The competitors were able to answer many difficult questions successfully, including whose army invaded Russia in 1941. So they only invaded it once, so it's not a past habit. Cái 19 này á, cái hành động mà xâm lược và nước Nga nó chỉ diễn ra một lần thôi, chứ nó không mang tính lặp lại, không mang tính giống như là một cái thói quen quá khứ, cho nên không thể là would invaded nữa. Nó phải là invaded. So it should be invaded because not a past habit. And what's the significance of the Battle of Dien Bien Phu? And strength is felt a rush. Felt a rush of excitement. So number 20 is correct. 20 là đúng nè. I felt a rush of excitement when the question about the Korean War was asked. Because 21 is I used to love that topic a lot. Or you can say loved that topic a lot. Because it can be a past habit that I used to love that topic a lot, or it can be a long-term situation that I loved that topic a lot, but now it's no longer true. Số 21 có thể là 2 đáp án, đó là used to love và loved đều được. Tại vì mình có thể nói là một cái thói quen quá khứ, đó là tôi đã từng rất là yêu cái chủ đề đó, hoặc là có thể nói một cái tình huống lâu dài trong quá khứ mà bây giờ không còn đúng nữa, đó là tôi đã từng là yêu cái chủ đề đó trong một thời gian lâu dài. Okay, where's that? The competitors were able to answer many difficult questions successfully.
Những người thi đấu đã có thể trả lời nhiều câu hỏi khó một cách thành công, bao gồm là quân đội của ai đã xâm chiếm nước Nga vào năm 1941, và cái sự significant, cái sự đáng kể, cái sự quan trọng của trận chiến ở Điện Biên Phủ là gì. Và tôi đã cảm thấy một cái rush of excitement, tôi đã cảm thấy một cái sự mà giống như là một cái luồng một cái luồng hứng thú, một cái sự mà giống như sôi động trong người mình á, khi mà cái câu hỏi về cái cuộc chiến ở Hàn Quốc, cái cuộc chiến ở bán đảo Triều Tiên á, Korean War, đã được hỏi lên. Bởi vì tôi đã từng yêu cái chủ đề đó rất nhiều, tôi rất là yêu thích cái chủ đề đó. Okay, 22. While everyone 22, it's worth thinking about the question of why did the United Nations send their troops to the south of the Korean peninsula? Because when a question was asked, a lot of people have to think, right? And they continuously think about a question, you know. So you can say that worth thinking, or you can say that 22 provide a background situation, a context for number 24 answer to happen. Cái số 22 này các bạn có thể nói là cái hành động nghĩ á, nhiều khi người ta phải đang suy nghĩ về cái câu hỏi, tại vì nó phải mang tính tiếp diễn được nha. Trong trường hợp này là người ta phải suy nghĩ về cái câu hỏi đó trong một khoảng thời gian dưới 1 phút chẳng hạn, nhưng mà nó vẫn mang tính tiếp diễn. Hoặc các bạn có thể hiểu là cái số 22 này nó cung cấp một cái hoạt cảnh, một cái bối cảnh để cho cái hành động số 24 này trả lời nó diễn ra. Cho nên 22 là có thể là while everyone was thinking about the question of why did the United Nations send their troops to the south of Korean peninsula, a female contestant answered, number 24 is correct, 24 đúng nè, to prevent the collapse of the South Korean government and to stop the spread of communism. Trong khi mọi người đang nghĩ về cái câu hỏi là tại sao Liên Hợp Quốc đã gửi những cái lính của họ, đã gửi những quân đội, những lính của họ đến miền Nam của cái bán đảo Triều Tiên, một người female contestant, một cái người mà một người tham dự, một cô bé đã trả lời, một người tham dự, một nữ, nó gọi là gì ta, một người đi thi, gọi là một người đi thi có giới tính nữ để trả lời là để phòng ngừa cái sự sụp đổ của chính quyền Nam Hàn và để ngăn ngừa sự lan rộng của chủ nghĩa cộng sản. However, because a male contestant pressed the button, of course you only press the button once, right? So it cannot be a past habit. Cái hành động nhấn nút nó chỉ diễn ra một lần thôi, nó không phải là một cái thói quen trong quá khứ, và nó chỉ nói về một cái thời điểm duy nhất là ông bấm cái nút thôi, cho nên là không có used to press được. So you don't say used to press because it's only one time, right? It's not a past habit. Because a male contestant pressed the button to answer at the same time as her, they both had a chance to answer. So basically just simple completed action, single completed action. Nó chỉ là những hành động đơn lẻ không mang tính lặp lại thôi. Had a chance to answer. His answer was to counter against the aggression of the communist North Koreans. Okay. The judges 27 agreed with both answers. Of course they agreed. And I felt like that was the high point of the competition that made me remember so well. So all simple completed action. Agreed and was. Nó chỉ là những hành động đơn lẻ không mang tính lặp lại và không mang tính thói quen. So okay. While everyone was thinking, trong khi mọi người đang nghĩ về những câu hỏi là tại sao Liên Hợp Quốc đã gửi lính của họ đến vùng Nam của bán đảo Triều Tiên, một cái nhân vật nữ đã trả lời là để
phòng ngừa sự sụp đổ của chính quyền Nam Hàn và để ngăn ngừa sự lan rộng của chủ nghĩa cộng sản communism. Tuy nhiên bởi vì một cái người thi đấu là nam đã nhấn cái nút để trả lời cùng thời điểm như là cái cô bé này, thì họ đều có cái cơ hội để trả lời cả. Câu trả lời của anh ta đó là để mà kháng lại, chống lại cái sự aggression, là cái sự gây hấn của những người cộng sản Bắc Hàn, những người judges, những người judges tiếng Việt là gì nhỉ? Những người đánh giá, những người giám khảo đồng tình với cả hai câu trả lời này, và tôi cảm thấy rằng đó là cái điểm rất là cao, đó là cái điểm mà gọi là lên đến đỉnh điểm của cuộc thi đó, mà nó làm tôi nhớ nó quá nhiều. Okay, so let's practice pronunciation, okay? Bây giờ luyện tập phát âm các bạn. Repeat after me. I once attended a competition and it was about history. The event took place in a bright and expensive looking theater in town, and I came there alone because none of my friends had the love for history as I did. So I didn't invite them. I didn't invite them. There were so many people there. Cái số 8 này á, tại sao là were? Tại vì nó tính dựa vào cái chữ people số nhiều này. Tại vì đằng trước nó không hề có cái gì khác để mà biết được ít hay nhiều. So number 8, it was there were because people was plural and there was nothing to tell whether it's singular or plural before that. So people. So there were so many people there. There were so many people there, and I was lucky to find a good seat quite close to the stage. 10. The contestants appeared to be 3 female and 2 male students. 3 females and 2 male students. And they came from top schools in the region. Top school in the region. So everyone expected them to be really good. While the audiences were waiting for the competition to start, I felt something wrong with my stomach, so I ran to the toilet at once. The MC, or master of ceremony announced the start just 2 minutes afterwards, while I was still in the toilet. I was still inside the toilet. The competitors were able to answer many difficult questions successfully, including whose army invaded Russia in 1941, and what's the significance of the Battle of Dien Bien Phu. And I felt a rush of excitement when the question about the Korean War was asked, because I loved, or I used to love that topic a lot. Okay, 22. While everyone was thinking about the question of why did the United Nations send their troops to the south of the Korean peninsula, a female contestant answered, to prevent the collapse of the South Korean government and to stop the spread of communism. However, because a male contestant pressed
the button to answer at the same time as her, they both had a chance. Had the chance to answer. His answer was to counter against the aggression of the communist North Koreans. The judges agreed with both answers, and I felt like that was the high point of the competition that made me remember it so well. Alright, so we have another part. It's called F irregular verbs, because I feel like this is a part that you need to really master well. You really need it when you learn about past tense. Of course, you have to talk about irregular verbs, right? Cái phần mà F này là phần phụ thêm thôi, nhưng mà nó cũng quan trọng không kém, tại vì nó nói về những động từ không theo quy tắc nào cả, bất quy tắc á. Động từ bất quy tắc thì đương nhiên các bạn học về quá khứ thì các bạn phải học về động từ bất quy tắc thôi. Okay, so many common verbs are irregular and there are several possible reasons. Có nhiều cái động từ mà nó rất thông thường luôn, nó lại là bất quy tắc. Và có nhiều cái lý do có thể. So basically, normally regular verbs you just add ed after that, right? In past and past participle form, right? Những cái dạng mà động từ có quy tắc á, thì các bạn có thêm ed, hoặc là thêm ed vào cái dạng quá khứ, hoặc là dạng quá khứ phân từ nó, đúng không các bạn? Nhưng mà có nhiều cái động từ mà nó rất đổi thông thường luôn á, nhưng nó lại bất quy tắc. Và có nhiều lý do có thể sau đây. Number one, people have used these verbs on a daily basis with a higher frequency than regular verbs, which are verbs that only need to add ed in their past simple and past participle forms. Therefore, many variants of the same verbs are formed depending on the regions and accents. Lý do thứ nhất là con người ta đã sử dụng những cái động từ này hàng ngày luôn rồi, với một cái tần suất mà sử dụng cao hơn là những cái động từ có quy tắc. Tức là những động từ mà chỉ cần thêm ed ở dạng quá khứ và quá khứ phân từ á. Vì thế nó có nhiều cái variant, những cái phiên bản khác nhau của cùng cái động từ đó được tạo thành do con người ta sử dụng quá nhiều rồi. Nó tạo thành nhiều cái phiên bản khác nhau của những động từ tùy thuộc vào vùng miền và cái accent và cái giọng của từng vùng miền. Number two, it would sound mechanical. It would sound mechanical when some verbs are used in their past simple and past participle forms with ed. Nó có thể nghe là khá là máy móc và không có tự nhiên khi một số động từ được sử dụng ở trong cái dạng quá khứ đơn và quá khứ phân từ với cái ed. For example, if you use eat it, and drinked, there would be disharmony in terms of sound, and it wouldn't sound nice to the ears. Just listen. Just try to figure out if that does it sound nice. If it doesn't sound nice, then something's wrong. Cứ thử lắng nghe thì các bạn, nếu mà nghe thấy nó không ổn thì tức là nó có điều gì đó không ổn thật sự. Ví dụ với các bạn sử dụng chữ eat it, và drinked thì nó sẽ nghe có một cái sự disharmony, một cái sự không có hài hòa về cái âm thanh, và nó nghe không có hay đối với cái lỗ tai. Ví dụ compare nè, I eat it and drinked a lot, or I ate and drank a lot. Of course, the sentence after that sounds much more nicer to the ears, right? So that's why eat, ate, or eat, ate, eaten, or drink, drank, drunk, you know, instead of eat it or drinked. Đương nhiên cái câu bên trên nó nghe nó khó chịu lỗ tai lắm, nghe nó không có hay, cho nên là đúng, nó sẽ tạo thành một cái điều đó là nó nghe không thuận thì nó sẽ không thành luật thôi. Okay, number three, the third reason is some verbs are formed from many consonants and vowels. Therefore, adding ed wouldn't make it too long or too much for people to speak in a natural way.
Lý do thứ ba là một số động từ được tạo thành từ nhiều cái phụ âm và nguyên âm. Vì vậy thêm cái ed vào á, nó sẽ làm cho nó quá dài hoặc là quá nhiều để mà con người ta có thể nói cho một cách là tự nhiên được. Nó miễn cưỡng lắm. For example, if you use choose, choose it, or choosed, and catched, and catched. See how long and difficult it would be. Các bạn nhìn thử xem, nó có dài và nó khó khăn không? Nghe có khó không? Giờ compare, so sánh nè. He chose to do this and he catched many fish. Or he chose to do this and he caught many fish. Thì đương nhiên câu số 2 này nó sẽ nghe nó thuận miệng và nó nghe nó tự nhiên, nó đỡ mất sức, nó đỡ khó khăn hơn. Of course, the second sentence would sound much nicer. It's not that difficult for you to pronounce it, right? Okay. Below you can find a table of irregular verbs. Remember that you should use them regularly to remember them, okay? Đi là bên dưới này các bạn đã thấy được một cái bảng những động từ bất quy tắc. Hãy nhớ rằng các bạn nên sử dụng chúng một cách thường xuyên để mà nhớ được cách đọc của chúng nha. So let's try a few, okay? I have subdivided. I have divided them into like 5 words, 5 verbs each. Mình chia làm là cái mỗi 5 từ một lần như vậy. So you have a lot of them. Okay, let's try to practice, okay? Pay attention to how long the vowels are and how long, the ending sound of every verb, okay? Chú ý cái độ dài ngắn của động từ và cái âm cuối cùng của nó. Okay, verb be, was, were, been, been. Be, was, were, been. Beat, beat, beaten. Become, became, become. Begin, began, begun. Bend, bent, bent. Bet, bet, bet. I bet. Bite, bit, bitten. Bleed, bled, bled. Blow, blew, blown, blown. Break, broke, broken, broke, broke, because B-R-O-K, broke, break, broke, broken. Bring, brought, brought. Build, built, built. Burn, burnt, burnt. Burst, burst. Buy, bought, bought. Catch, caught, caught. Choose, chose, chosen. Come, came, come. Cost, cost. Creep, crept. Creep, crept. Cut, deal, dealt. Dig, dug, dig, dug. Do, D-O, do. Không phải do đâu nha, nó là do. Did, done. Chứ không phải là done đâu nha. Done. Do, did, done. Draw, drill, drawn. Draw, drill, drawn. Dream, dreamt, dreamt. Drink, drank, drunk. Drive, drove, driven. Not driven, okay? Drive, drove, driven. Eat, ate, eaten. Fall, fell, fallen. Fall, fell, fallen. Feed, fed. Feed, fed. Feed, fed. Feel, kéo dài này. Feel, felt. Fight, fought. Fight, fought.
find, find, found, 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 find, found, found, fly, flew, flown, forbid, forbade, forbidden, forbidden, forget, forgot, forgotten, forgive, forgave, forgiven, freeze, froze, frozen, frozen, froze, frozen, get, got, got, or get, got, gotten, give, gave, given, go, went, gone, grow, grew, grow, grew, grown, grown, grew, grow, grew, grown, hang, hung, hung, have, had, had, hear, hear, heard, heard, hear, heard, heard, hide, hid, hidden, hit. Okay, be careful. This is hid. This is hit. Hide, hid, hidden, hit, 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 hold, hold, held, held, hurt, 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 keep, kept, kept, kneel, K, N, N thắng thế. So basically K and N will dominate. So kneel, so K is a silent sound. Chứ K sẽ là âm câm, âm không, âm yên lặng, không nói, không phát âm. Kneel, knelt, knelt, know, kneel, noun, lay, laid, laid, lead, led, led, lean, lent, lean, lent, lent, lean, lent, lent, isn't it? Lean, leaned, leaned. I think leaned, lent, lent. Learn, learnt, learnt. Leave, left, left. Let, let, let. Lie, laid, lane. Lie, laid, lane. Light, lit, lit. Lose, lost, lost. Lose, lost, lost. Make, made, made. Make, made, made. Mean, meant, meant. Meet, met, met. Pay, paid, paid. Put, put, put. Read, read, read. Read, read, read. Ride, rode, ridden. Ride, rode, ridden. Ring, rang, rung. Rise, rose, risen. Be careful, not risen, okay? It's reason. Rise, rose, risen. Run, ran, run. Say, said, said. See, saw, seen. Sell, sold, sold. Send, sent, sent. Send, send, sent, sent. Set, set, set. Shake, shook, shaken. Shake, shook, shaken. Shine, shown, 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 O-N. Shine, shown, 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 shown. Shoot, shot, shot. Show, showed, shown. Shrink, shrank, shrunk. Shut, shut, shut. Sing, sang, sung. Sink, sank, sunk. Sit, sat, sat. Sleep, slept, slept. Slide, slid, slid.
smell, smelt or smelled, smelt. Speak, spoke, spoken, speak y kéo dài. Speak, spoke, spoken. Spell, spelt, spelt. Spend, spent, spent. Spill, spilt, spilt. Spoil, spoil, spoilt, spoilt. Oil, spoiled, spoil, spoilt, spoiled. Spread, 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 spread. Spring, sprang, sprung. Stand, stood, stood. Stand, stood, stood. Steal, steal, stole, stolen. Steal, stole, stolen. Stick, stuck, stuck. Sting, stung, stung. It's not like sting, stang, stung, okay? It's sting, stung, stung. Strike, struck, struck. Swear, swore, sworn. Swear, swore, sworn. Swelt, swelled, swollen. Swell, swelled, swollen. Swim, swam, swum. Swing, swang, swung. Take, chứ không phải là tách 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 thôi nha, không có lên giọng nha. Do not go up in your voice. Do not go up in tone. Just take, not take. It's just take, take, took, taken. Take, chứ phải tách nha. Take, took, taken. Teach, y kéo dài. Teach, taught, taught. Tear, tore, torn. Tell, told, told. Think, thought, thought. Throw, throw, thrill, thrown. Thrown, throw, thrill, thrown. Understand, understood, understood. Wake, woke, woken. Wear, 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 worn, worn. Weep, wept, wept. Win, won, won. Write, wrote, written. Be careful, it's not write, wrote, written, okay? It's write, wrote, written. And the W here is silent. Cái âm W này là âm câm. Write, wrote, written nha các bạn. Okay, and that's the end of Unit 4. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.